Rồi trước khi bắt đầu buổi học thì mời các bạn mở camera lên hết cho thầy nhé. Thầy sẽ nói rất là nhanh về cái 3D game kit walkthrough này. Cái này là cái bữa trước mà nó hỗ trợ cho phép khi mà các bạn làm xong cái map ấy, hoặc là các bạn làm xong cái nhân vật ấy, mà các bạn mà muốn mà minh họa cho cái đoạn của mình nó tốt hơn, nó chân thực hơn, thì các bạn sử dụng thêm cái bộ công cụ này. Đây là bộ công cụ mà nói chung là nó hỗ trợ nhiều, nó có sẵn cho chúng ta nhiều cái scene với nhân vật của chúng ta sẽ có thể tương tác với lại một số cái bẫy này, một số cái cửa mà có thể mở vô đóng ra, và một số cái con quái ở trong cái map để cho map của mình nó trở nên sinh động. Đấy, thì cái này là một cái phần minh họa mà các bạn, nếu bạn nào tận dụng được, hoặc là tương tự những cái kiểu như thế các bạn đưa vào thì cũng là được một cái gọi là bonus, cái điểm cộng trong cái bài đoạn của mình nhé. Đấy, cho nên các bạn xem, các bạn cân nhắc cái này thì nếu mà bạn nào làm siêng ấy, thì trong vòng khoảng 2-3 tiếng đồng hồ thì chúng ta có thể làm được hết toàn bộ cái phần này, rất là nhanh thôi. Để người ta hướng dẫn là trong vòng khoảng 2 giờ 10 phút này, mình đi theo từ trên xuống dưới là mình có thể làm được ha. Rồi xong cái phần này thì sẽ tới cái phần mà ngày hôm trước thì có một số bạn còn nợ một số cái bài vở của thầy ấy, thì các bạn ấy sâu lại cho thầy nhé. Còn một số bạn chưa sâu ngày hôm trước thì buổi hôm nay chúng ta cố gắng sâu để chúng ta có như thầy chỉnh sửa góp ý cho các bạn luôn nhé. Thời gian chúng ta không còn nhiều nữa, hôm nay chúng ta ngày 17 rồi, sang tuần sau là chúng ta bảo vệ đồ án rồi đấy. Giờ các bạn còn nhớ lịch không? Xem này. Rồi 17 cái ngày 24 hả? 24. Đó. Đấy. Ngày 24 là chúng ta phải bảo vệ đoán đó, tức là giờ này của tuần sau hả? Rồi. Thầy có gửi cái link lên trên group chat của lớp với các bạn ấy, để các bạn xem đấy. Thầy sẽ nói qua một rất là nhanh về cái này thôi. Cái này thì các cái đoạn code các thứ thì người ta hỗ trợ cho các bạn sẵn rồi, các bạn lấy và các bạn sử dụng thôi. Thì trong cái bộ này thì các bạn download cái 3D game kit này. Các bạn kích vào cái projects. Thì trong có cái access này, 3D game kit này là cái này này. Đấy, thì trong này người ta giới thiệu rất là kỹ. Trong này bao gồm này cái Quick Start này, rồi cái 3D game kit này, 3D game kit reference guide, thì cái này là cái mà nâng cao cuối cùng, và cái chúng ta này Quick Start trước này. Sau đó tới cái phần tới cái phần 3D game kit walkthrough. Mình bắt đầu cái này trước này, giúp bạn có cái hình dung về cái bộ này. Làm here. Thầy xem đấy, em tôi máy offset này. Đấy, các bạn thấy này, bộ 3D game kit này người ta cho các bạn download free nhé, cho nên nhưng mà cái size của nó tới 2.2 GB, cho nên mấy bạn nào mà mạnh ấy, thì chúng ta download, và bạn nào mà yếu thì chúng ta cân nhắc xem thử như nào nhé. Thì phiên bản hộp đầu nó là 2018 hoặc là phiên bản cao hơn. Cái bộ này thì các bạn thấy cái hình ảnh rồi tất cả mọi thứ người ta để làm rất là chỉnh chu rồi. Đấy, con này làm chơi chỉnh chu cả code cả đồ, có các hang động này, có thể chơi được luôn. Đấy, gần như là một cái game mà mình có thể chơi được, và các bạn nhìn thấy cái phong cách của game, hoặc là cái môi trường game là nhìn nó rất là chuyên nghiệp, đó là pro nhá. Các bạn nhấn vào download add to my asset là các bạn có thể đáo về, chờ thời gian tải một chút là các bạn có thể sử dụng được free nhá. Rồi, ở trong này sẽ có cái gì này, bắt đầu các bạn download về á, thì trong này thì sẽ especially for artists or non-programmers in general, it can be really difficult to start with a completely empty scene. I mean, not that it ever happens to me, but I'm aware of the issue.
but most of the time you want some basic mechanics in place like a character and a camera rig, as well as some visual tools to help you start crafting levels. And this is exactly where the Unity Game Kit comes in. The Game Kit comes in both a... Vì sao người ta gọi là zero code, tức là các cái đoạn code người ta tích hợp sẵn đấy, các bạn chỉ việc sử dụng thôi các bạn nhé, không cần phải code. Cái này thì thuận lợi cho những bạn nào lười code hết. 2D and 3D version, and it's basically trong này có cả phiên bản 2D và 3D. A collection of mechanics, systems, tools, and assets to hook up gameplay without writing any code. In this video, we'll be focusing on the 3D game kit, but the 2D version is also available and works in much the same way. There's of course a link to that in the description. Also, this video is sponsored by Unity. So, let's get started. So first we have to install 3D Game Kit. To do this, we go under Window and we select the Asset Store. The shortcut for this is Control-9. Let's go to the top and type in Game Kit, and we can see both the 3D and 2D Game Kit appears. I'm going Đó. Có cái 2D Game Kit là cái mà bữa trước mà thầy cho các bạn download đấy. Bên cạnh cái game mà thầy yêu cầu các bạn làm và gửi lên cái Dropbox nhé. Thì chúng ta hiện tại nếu mà các bạn làm bằng 3D thì chúng ta tải cái bộ 3D Game Kit mà. select 3D, and now using this button to the right, we can both download and import it. Do note that the package is quite big. It's 4GB in size. This is because it's packed with a bunch of high quality assets. Cái bản trước đó là nặng tới 4GB, nhưng cái bản này người ta sẽ downsize xuống nó còn khoảng 2.2. So importing will take some time. Now I'm going to hit import, and because we're importing a complete project, it's going to go ahead and override all of our current project settings. I'm importing this into an empty project, so that's fine by me, and I'm just going to hit import. We then get this window where we can choose what parts of the package that we want. I just want to include everything, so I'm simply going to hit import. When it's done, we should have a folder called 3D Game Kit, and if we open this up, we can trong này bao gồm các cái folder này, ví dụ folder Game Kit bao gồm app này, audio này, document này, các cái package này, các prefab, các scene, các thứ trong này. See a bunch of different subfolders with the different resources that are in the pack. If we go under scenes, then gameplay, we can see that there are 2 example levels that we can check out. Let's start. Rồi, thì trong này người ta làm luôn sẵn cái level 1 và level 2. Các bạn có thể check out. By opening up level 1 here, and as you can see, level 1 is một cái cảnh hoàn toàn đầy đủ luôn các bạn nhé. It's a huge outdoor scene showing off a bunch of the different environmental assets. We also have a player setup called Ellen. Rồi, có cả nhân vật đã được setup code sẵn các thứ trong này và các con enemy There are also some enemies in the scene, as well as some different interactables and moving objects like. Tất nhiên cái này là một phần để các bạn có thể tham khảo được cách mà người ta design một cái map nó như thế nào, về cái con mắt thẩm mỹ của người ta làm ấy. Nó không phải đơn giản là một cái địa hình cho nó xong, nhưng ở trong này người ta sẽ chỉ bao chứa rất là nhiều một yếu tố rất là sát một cái game trong thực tế nhé. Like doors and different puzzle elements. So I would definitely recommend trying to play through this level and seeing how these different systems can be used together. The game kit uses automated hardware detection to automatically adjust quality settings, so the game should run just fine on your computer. However, I found that when running it inside of the editor, I sometimes can get some frame drops. So if you want, you can always go to Edit, Project Settings, then Quality, and tune down your settings here if you want better frame rates. For now, I'm just going to leave it at Fantastic, and let's try playing the game. So as you can see right away, we can move around. Rồi, ngay từ cái đoạn đầu ấy thì các bạn thấy ở đây sẽ có các đoạn người thoại này pop lên, nó chỉ cho chúng ta ở cách di chuyển như thế nào. And control. Vâng, thì riêng cái này á là cái đoạn người thoại ấy. Có các đoạn code sẵn luôn. Có số bạn lên hỏi làm cái này làm đoạn cuối kỳ được không? Cái này cái dùng để tham khảo thôi. Và các bạn có thể sử dụng một phần ở trong này được, nhưng mà các bạn có thể là sử dụng nguyên như này được. Thấy chưa? Các bạn làm cái gọi là gì? Cái game environment nên chắc chắn là các bạn phải sáng tạo, và mức độ sáng tạo của bạn bao nhiêu thì cái điểm của bạn sẽ có bao nhiêu hết. The camera. The game also comes with a tiny example. Và tất nhiên sẽ không được sử dụng nguyên của người ta như này. Tutorial. So here we can jump over, as well as a weapon. So I'm going to go here and select the staff, and we can use these staff throughout the game to destroy these crates or fight these enemies. And here's an example of one of the puzzle pieces. This is a trigger pad, and if we step onto it, we can see that a doorway opens and this cutscene is triggered. I definitely
recommend sẽ có một số đòn trigger, ví dụ nhân vật chính đứng lên cái hộp á, thì cái cửa nó sẽ mở ra. playing through the rest of the level and trying to tweak different things in here to see what happens. There's also a second level, and this is more of an indoors underground environment. So again, cái level 2 ở trong đây thì sẽ là cái phần mà đi trong hoạt động của các bạn, thì sẽ có những cái chướng ngại vật riêng và sẽ có các cái bẫy mặt nó riêng, đi trong hoạt động riêng. Bạn nào muốn làm theo phong cách này thì các bạn cũng có thể and really just have fun with these scenes. Now, once you're ready, we can try creating our own level from scratch. To do that, we go under Kit Tools and we create a new scene. Here we can give the scene a name. I'm just going to call it example level, and let's hit create. And right away, you can see that it creates this new scene with a bunch. Rồi, và tất nhiên thì các bạn phải vào mới một cái scene mới. Rồi đây chúng ta sẽ bắt đầu làm mới một cách từ đầu nhé. Các bạn bên kia là chúng ta chỉ tham khảo thôi. Bunch of different things in it, and we also get this Pro Builder pop-up window. I'm just going to dock this to the side of my scene. Thì trong đây chúng ta có một cái công cụ gọi là Pro Builder trong edit này. Đây công cụ ở trong cái bộ kit này luôn, để em cái tính có thể sử dụng để mà mình làm. And let's have a look at what's in here. So the first thing that is in here is, of course, our example character Ellen, and she also has a camera rig attached to her. If we go to the game view, we can see there's also a skybox in here with some distant mountains. Of course, our character is standing on a ground plane. There's also some UI showing our current health, some tools which we will get into later. There's some light post-processing, and another cool thing that's in here is Pro Builder. Now, if you haven't used Pro Builder before, we have a dedicated tutorial on the subject, so definitely check that out. Basically, what it allows us to do is easily create and edit meshes inside of Unity. So if we, for example, select our ground plane here, we can simply go to the top and say choose the vertex selection mode, and we can then start editing the geometry of our ground plane from within the editor. So that's pretty cool. For now, we'll just use the default. Trong đây người ta có một cái công cụ, người ta làm một cái địa hình thế này, thì nó giống kit run của mình đấy các bạn. Nhưng mình có thể nâng lên hạ xuống theo các cái điểm như này. Assets as is, so I'm gonna go ahead and close this window. And now let's try and throw together a quick environment. The first thing that I'm gonna do is select our ground here. I'm gonna choose R for scale and scale it up a bit. And you'll notice that as I scale this up, our texture simply tiles nicely across it. We don't see any weird stretching. I'm also just going to flatten the ground a bit by scaling it down on the Y. So now we have a fairly large piece of ground. Then we can go under the 3D Game Kit folder, under prefabs, and in here are a bunch of different ready-to-use prefabs that we can simply add to our game. I'm going to go under environment, then rock, and you can always click on assets to Rồi trong cái bộ mà Access Store của người ta có các prefab người ta làm này, bao gồm các cái đồ tượng 3D, bao đá rồi nhà rồi hang động rồi các thứ, người ta có đầy đủ trong này nhé. Review them. I'm gonna take this cliff big here and drag it into the scene. Đó. Thì các cái đồ tượng mà các bạn làm bằng phần mềm 3D Max hoặc là Maya thì nó có cái kiểu như này đây. Khi mà các bạn vượt vào thì nó sẽ có dạng y chang như này để các bạn có thể sử dụng. Đấy. And you can see it already looks. Một số bạn hỏi thầy là bây giờ em dùng những cái accent này của người ta được không? Được, được nhé. Really nice in our scene. We can then rotate, move, and scale it to place it where we want. I'm just going to drag in some more cliffs. So I think that already looks a lot better. We can also go under stonework or structures, and in here are a bunch of really cool man-made monuments. For example, I'm really fond of this floor circular, so I'm definitely going to put that in here. Alright, so that's most of thì có các cái chỗ mà để mà nhân vật đứng lên nó có thể chỗ này này. The base structures of our level done. I'm also going to go in and add her dropship. So under environment, there's a folder called dropship, and there's also a prefab with the same name. I'm just going to flip this to point towards her, just to give our level a tiny bit of context. And at this point, we can go in and add some vegetation, some ground coverage, and just some overall detail to help tie the level together. And of course, there are prefabs for this as well. But going in and placing individual rocks one by one will take a huge amount of time for a level like this. Luckily, this is where the tools come in. Here we have a vegetation painter. If we open this up, it's split up into 4 different categories. Let's start with the ground cover. And when we click this, we can see there's this instance painter component.
Here we can choose between our different prefabs. So there's currently some grass. And if we just hover over our ground, we can see that we now have this brush. We can control all the different settings for our brush to the right here, but it's pretty good to know that if we simply hold down Alt and scroll, we can increase or decrease the size of it. So I'm just going to paint in some quick grass around our level. Chỗ này người ta trồng cỏ xung quanh ha. Thì giống như cái chức năng ở bên Terrain thì cũng có cái này. Vì ở đây người ta tạo thành cái dạng là một cái đối tượng và mình có thể cầm và mình clone nhiều hay là ít ở đây này. Mình có thể điều chỉnh được nhé. We can also add a bit of the other plant here, which I really like. Once we've covered the ground with some detail, we can go in and paint some of the larger pieces of vegetation. And here we have a bunch of really cool looking alien plants to choose from. Again, I'm just going to scatter some of these around the level. And finally, we can add some rocks to our scene. Of course, this works in exactly the same way. As a final touch, I'm going to go under structures and add in a alien statue. This one is just so cool. Now let's try playing the game to see how it feels. I am by no means a level designer, so I'm actually quite pleased with this. But of course, we are currently just running around in an empty environment. We need to add things that we can interact with. To do this, we go under prefabs and interactables. And the first thing that we could add to our scene is a destructible box. Let's simply take this and drag it in. And now when we run up to this box and hit it, it's going to get destroyed. So that's really easy. Of course, there's also some more Rồi, người ta đặt vào các cái hộp, các viên đá mà khi nhân vật chính có thể tương tác được, giảm được ha. Cái này có các đường code sẵn ở trong này luôn. Interesting objects in here, such as a moving platform. Let's take this and place it over here to the side of our character. And this moving platform uses a component called the simple translator. All this component does is allow us to move an object from one point to another. And you can also see that we have 2 points in here. We have an end point and a start point. So I want this platform to move up and down. I'm going to take Rồi, cái chỗ này thì các cái hòn đá này thì nó có thể di chuyển được, thì mình có thể thiết lập này, cái điểm mà bắt đầu ở đâu, cái điểm kết thúc ở đâu. Mình cầm này, mình kéo cái này thì các bạn không cần code thì các bạn vẫn có thể cho the start point and just cái điểm đầu tiên là điểm start ở bên này, cái điểm bên này là điểm M thì nó sẽ chuyển từ điểm này qua điểm set that to 0, 0, 0. I'm then going to take the endpoint and set that to 0, 0, 0 as well. And then move it up a tiny bit on the Y. Mình có thể cho nó di chuyển lên xuống bằng cách là kéo cái điểm này ngược lại. We also use these handles in the scene to control it. If we then make sure to select activate, our platform will start moving right. Rồi, cái nút activate để mà nó bắt đầu kích hoạt, cho nó di chuyển ngay lập tức ở trong cái map của mình. Right away. And currently the loop type is set to once, which means that it will move from start to end and then stop. Let's instead set it to ping pong, which will make it bounce between the two repeatedly. And if we play that, we can see that the platform is indeed moving between those 2 points. And we can, of course, jump on and off it as we wish. Another interactable you can use is a door. There are some different variations in here, but we've actually already added one of them with this huge gate. However, bên này thì người ta đặt sẵn một cái cổng, cái cổng là một đối tượng nhỏ trong cái đối tượng lớn này nhá. Nhưng mà nó sẽ có các cái đường code riêng, tức là có cái trigger này khi mà đụng vào thì nó sẽ cho cái cổng nó. The version that we added was only for environment set dressing. It doesn't have any functionality. So I'm just going to remove this, and instead I'm going to drag in the door huge gateway from under the interactables folder. And right away we can see that on this is a symbol translator as well. And this is simply going to open up the gate for us. Of course, it would be pretty boring if we simply open the door right when we play the game. Instead, we want some way to trigger this functionality. And this is where stuff like switches or pressure pads come in. If, for example, we take this pressure pad and add it to our scene, I'm just going to zoom in to focus on it and find a good place for this. We can then use this pressure pad to control our doorway. And we do this using a command. Commands in the game kit are used to control different objects using some kind of a trigger. So on this pressure pad, there's already a script called send on trigger enter. And this is going to go ahead and send a trigger command to an object of our choosing. In our case, we want our doorway to open. So we're simply going to take our huge doorway and drag it into the interactive object slot. Cái chỗ này nếu các bạn muốn trigger cái nào ấy, thì các bạn cầm cái đối tượng đó, các bạn kéo vào chỗ interactive object này. Đấy, thì nó
sẽ điều khiển được cái trigger được cái đối tượng này. You can see that it recognizes that there is a game command receiver on this object. In fact, if we select our doorway, we can see that it's right here. We also see that on the symbol translator script, the interaction type is set to open. This means rồi lúc này cái cửa này sẽ có gắn được một cái script này, thì script này là có cái kiểu của nó là open này. That if we go to our pressure pad and set the interaction type here to the same thing, the command is going to be properly triggered. There's some different ones in here, like sẽ có các hoạt động này, active cửa này, đi active cửa này, mở ra này, đóng vào này, spawn hồi sinh này, destroy và hủy đấy này, bắt đầu này, kết thúc này. activate, spawn, or destroy. And that should work right away. In fact, in our scene view, we can already see that there's a connection from our pressure pad to our door. And if we play this and move on to our trigger, we can see that indeed our door opens. Awesome. So that's kind of how you can combine together different interactables to create behavior for your levels. Finally, we of course also need a way to add enemies to our game. Luckily, this is super simple. If we go under the characters folder, there's a folder here called enemies. And in here we have 3 default enemies. There's the chomper, the spitter, and the grenadier. Trong đó thì người ta cũng add thêm vào một số con enemy, thì các con enemy này cũng đã có các cái đoạn script sẵn gọi là behavior ở bên này này. Thì khi mà mình tương tác với nó rồi đánh nhau với nó, hoặc là mình đi tới gần nó sẽ kích hoạt cái tính năng nó nhìn thấy binh mà nó lao tới chẳng hạn đấy, nó tấn công mình chẳng hạn đấy, thì các đường code này nó có nằm ở đây rồi, các bạn có thể sử dụng nó. Which is kind of set up like a boss. I'm just going to take the chomper here and I'm going to add him to the scene. I'm also going to hit F to focus on him. And right away, thì các bạn nhìn thấy cái vùng xanh như này, đây là cái vùng trigger của nó. Thì đi nhân vật mà chính mà nó đi tới đâu, nó nằm trong vùng trigger thì nó sẽ biết và nó sẽ lao tới. We can see this huge graphic appear. This is his field of vision and it's where he will search for the player. If the player enters this, he will start attacking. And we can of course go in here and configure it. If we go under the player scanner, we can change the detection radius as well as the detection angle. We can also configure. Mình cũng có thể thay đổi cái kích thước của cái vùng trigger của nó, hoặc là cái vùng tầm nhìn ấy, như vậy ví dụ như tầm nhìn nhưng mà qua lại có đi tới đi lui ha, thì cái tầm nhìn của nó có bao nhiêu thì nói cái vòng cung lên. There are other settings like the amount of hit points this enemy has. Currently it's set to 1 and our staff deals 1 per hit. Let's try setting that to 3 to make him a bit tougher. And right now our enemy should work, but he won't actually be able to move. The reason why is that all enemies in the 3D game kit use the nav mesh system, and we haven't created a nav mesh surface for our level yet. In other words, we need to tell our enemies where they're able to move around our level. Doing this is actually really easy. We just have to create a new empty game object. I'm going to name it nav mesh surface. I'm going to right click and reset the transform. Then we'll hit add component and search for nav mesh surface. As the agent type, we'll select chomper. And I know this is called chomper, but you can actually use it for all the enemies. Then under include layers, we need to choose what layers we want our enemies to avoid. Let's just set this to nothing and then go in and add both the environment as well as vegetation. And now we can simply hit bake. And we can see that it automatically generates this nice looking blue surface. Of course, all the blue parts are places that our enemies can move. And finally, if we go back and play our game, we can see that if we enter into the field of view of our enemy, he will thì nhân vật chính khi mà nhân vật chính đi vào trigger của nó sẽ start chasing us around and start trying to attack us. And if we attack him back, we can kill him with 3 strikes. Super cool. So that's pretty much it for this video. From here, it's up to you to start using these tools to craft your own levels. Remember, you can always use the example levels as reference to see how different prefabs can be used together. Other than that, thanks for watching, and I will see you in the next video. Thanks to all the awesome Patreon supporters. Đây là một cái nhìn rất là nhanh chóng, rất là quick look. Đó. Thì sau khi các bạn xem được con này các bạn có thể làm được rồi này. Thì trong này thì người ta sẽ hướng dẫn rất là cụ thể căn bản bằng cách là cái link mà thầy gửi cho các bạn ấy, cái 3D game kit walkthrough này, thì sẽ có các cái đoạn hướng dẫn cách mà chúng ta đầu tiên này chúng ta tạo cái Pro Builder này, cái số Windows ấy. Trong này sẽ có cho chúng ta tạo ra các cái hộp này như đây. Yeah. Rồi chúng ta làm một cái hồ mà có chữ acid pool ha. Bắt đầu người ta sẽ riêng cái địa hình ấy, thì người ta sẽ có thể đào được một cái hố ở trong đây này. Đấy, đào một hố lõm như này.
Và sau đó mình add một lớp acid ấy. Cái lớp acid là khi mà nhân vật chính nó nhảy vào đụng vào thì có thể chết hoặc là mất bao nhiêu máu theo thời gian chẳng hạn đấy. Cái hồ acid này là một cái lớp hay còn gọi là một cái đối tượng này mình gắn cho nó một cái script, một script đây, và đây này, cái bề mặt của acid ấy, thì nó sẽ theo địa hình dạng của một cái water, một cái bề mặt nước ấy, thì nó sẽ đi theo cái địa hình đấy. Và cái phần mà các bạn thấy bong bóng nổ lên này, đây là các cái hiệu ứng dành cho cái lớp bề mặt này. Và ban đầu thì cái nhân vật chính sẽ khi mà nhảy vào thì nó sẽ chưa có bị cái gì hết. Tuy nhiên thì mình sẽ add vào đây, trong acid một cái script có tên là dash volume ở đây, để mà cho nhân vật mà khi mà đụng mà nhảy vào thì nhân vật có thể bị chết hoặc là mất máu đấy. Rồi vậy là ta nói về cái chuyện mà mình sẽ xử lý cái bề mặt ấy. Thì riêng cái bề mặt thì nó giống như cái bề mặt ở trên gọi là gì nhỉ, cái terrain của mình ấy. Thì cách mà chúng ta tạo cái terrain này nó như thế nào, ở đây cần ta cũng nói sơ đây cách mà chúng ta thay đổi cái bề mặt địa hình bằng các cái material, các cái loại vật liệu khác nhau ở đây đấy. Bằng ví dụ đấy, các bạn có thể sử dụng cái công cụ Photoshop hoặc là cái gì đó, các bạn thay đổi cái material đi cho nó khác đi đấy. Rồi. Đó, các bạn có thể sử dụng các cái prefab về hang động, về gỗ, về đá và các thứ, cái này các bạn có thể dùng được nhé, để cho cái trong map của các bạn nếu các bạn muốn. Tất nhiên là không có làm dùng quá ha. Rồi ngoài đó thì các bạn có thể vẽ thêm đá và vẽ cái cây cỏ bụi những thứ như này, các bạn vẽ vào trong map của mình. Các bạn có thể tham khảo rất là nhiều nguồn khác nhau chứ phải có mỗi cái này thôi đó. Cái này thì lên trên cái Access Store có rất nhiều đấy. Quan trọng là mình làm cái map cho nhìn cho nó tự nhiên, như nó cho nó có hồn một chút đấy. Rồi tiếp tục thì mình sẽ tạo các cái đối tượng nó có thể di chuyển mà mình có thể tương tác được nhé. Cái đối tượng này khi mà mình trigger thì nó sẽ đóng hoặc là mở ra hoặc là nó đi lên đi xuống đấy. Các cái có cái platform có thể di chuyển các này. Đó. Và mỏng lắc quá. Đây, người ta làm một cái đối tượng mà từ như này các bạn thấy là từ end tới start, tức là đối tượng di chuyển đi lên đi xuống ấy. Các bạn không cần phải code, các bạn có thể điều chỉnh cái start và start mà thôi. Đấy. Đây. Yeah. Đấy. Mặc định của nó sẽ đi lên đi xuống đấy. Đấy. Rồi tương tự như thế thì mình sẽ có các cái đối tượng mà có thể move di chuyển để quát trái quát phải nhảy lên nhảy xuống ở trong cái hang động, ở trong cái level 2 mà tham khảo ấy. Các bạn tải về các bạn sẽ thấy những cái này gọi là những cái pressure path. Và ví dụ mình nhảy lên trong sau một thời gian này nó có thể nó làm xuống nhà, bắt buộc mình phải di chuyển rất là nhanh. Mình nhảy lên tầm này nó rung di chuyển thì mình phải chạy qua tầm khác theo thời gian nhé. Và đó thì sẽ có các cái đối tượng interruptible, những cái đối tượng này là mình kích mình nhảy lên đó thì sẽ có một số cái hoạt động mình xảy ra đối với những cái đối tượng khác. Ví dụ mình nhảy lên thì cái cửa nó đóng vào, nó mở ra. Đây là set các trigger như là open này, active này, close, open vân vân. Hoặc là active ở đây, active là sẽ có một hiện tượng gì đó xảy ra đối với đối tượng khác nhé. Đó, ví dụ mình nhảy lên thì cái đối tượng ở phía trên này là bắt đầu active, nó sẽ bắt đầu di chuyển xuống. Bắt buộc trong cái khoảng thời gian là mình phải bắt buộc phải nhảy lên được cái đối tượng mà đang di chuyển xuống đấy. Mà nếu mình nhảy không kịp thì mình sẽ bị nhảy xuống cái hồ acid và mình sẽ chết. Đấy, gameplay của nó thế này. Rồi ngoài ra sẽ có các đối tượng mà đây có các cái mà mình ví dụ mình xử lý cái cục thứ nhất này, xử lý cục thứ hai, còn xử lý cục thứ ba. Sau khi xử lý hết tất cả ba cục này thì cửa nó mới mở ra hay là cửa mà đóng lại như thế này. Cái này thì gọi là các cái case, mình có thể switch giữa các cái cây này. Đây, mình đưa vào đây này, xem từ gửi tới này, từ cửa thứ 1, cửa thứ 2, cửa thứ 3 chẳng hạn đấy.
để mà nó phải xử lý xong toàn bộ thì nó mới hoạt động, một cái gì đó hoạt động đấy. Target count này. Ví dụ mình ăn hết ba cái viên đá quý thì nó mới mở cửa ra. Đấy, cái này này. Yeah. Rồi, ngoài ra thì mình bắt đầu mình làm việc với các enemy. Thì nhất là thầy còn nói đây, có các loại enemy này, người ta có sẵn cho mình đấy, đấy 3 loại enemy này. Mỗi con thì có một cái đặc tính khác nhau và có các đoạn code sẵn, mình vứt vào để mình xem mình tương tác với nó như thế nào đó. Còn của nó sẽ có các vùng nhận diện nhân vật đấy. Đây. Rồi cái radius để mình nó tấn công mình là bao nhiêu đấy. Đấy. Tốc độ bao nhiêu rồi. Đấy. Ngoài ra mình sẽ add thêm một cái navigation surface. Cái này là cái bề mặt để mà cho để nó con enemy có thể nhận diện được mình ở trong cái bề mặt đó. Thì bề mặt này gọi là bề mặt mà dùng để định hướng các bạn. Thì nó giống như do tìm đường ấy. Khi mà chúng ta có bề mặt này thì dựa vào đó nó có thể tính toán được trong cái phạm vi này thì nhân vật của mình nằm ở tọa độ nào để nó sẽ tương tác ha. Đây là cái phạm vi nhận diện của nó này. Bề mặt đấy. Nha. Rồi ngoài đây mình add thêm một con rồi giống như con canary, trong đó mình cho một con bot thế mình phải tương tác và đánh với nhau với nó như nào ạ, để một con màn nhé. Ngoài ra đây mình tạo một số cái bẫy cái này thì mình nhảy lên cái bẫy nó rớt xuống nhà chạy, nó có trong này luôn. Chạy, mình nhảy lên sau khoảng thời gian nó sẽ sụp xuống nhà đấy. Thì bắt đầu bơm giờ trigger để cho nó đứng im thì mình nhảy lên được. Đấy. Rồi, ở đây người ta hướng dẫn cách thêm một cái điểm checkpoint mà sau khi mình chết là có thể hồi sinh được. Thì ở trong đây nó cũng có cái checkpoint luôn các bạn nhé. Rồi cái điểm mà có thể nhập cái vũ khí của mình lên ha. Đây can attract này, đây cái chỗ này người ta đặt vũ khí này. Rồi cái điểm mà hồi máu nhé. Rồi các bạn cầm ném vào là xong ha, đơn giản thôi. Rồi gần như là hoàn thiện rồi đó. Cuối cùng là cái phần nâng cao này, để bạn xong riêng cái phần ở phía trên là phần cơ bản thôi, các bạn có thể gấp thảo thì mình làm cũng rất là nhanh rồi. Còn cái phần nâng cao thì trong này cũng có nhiều cái mà nói chung là nó kỹ hơn, nó cho phép chúng ta có thể thay đổi cái cách di chuyển, cách nhảy, cách tấn công rồi các thứ ở đây. Đấy, bạn nào mà có thời gian thì chúng ta sẽ đưa thêm cái phần này. Dành thời gian nghiên cứu và làm thử. Đó. Có thể áp dụng được cho cái bài của mình hay là không. Nếu áp dụng được thì các bạn nên sử dụng cho nó sinh động ha. Rồi. Đây là chắc cũng có một số bạn có câu hỏi gì đây. Còn có câu hỏi các bạn đặt vào trong khung chatbot giúp thầy nhé. Rồi hiện tại có một số bạn vẫn chưa mở camera lên này. Camera lên đây đi. Tắt hết rồi. Một số bạn hôm trước là thầy có yêu cầu các bạn phải hoàn thành 6 các bạn báo cáo cho thầy đấy. Thì bây giờ thì các bạn cũng mở cái bài của mình lên và các bạn trao đổi luôn nhé. Đó. Còn cho bạn nào nữa nhỉ? Bạn nào chưa báo cáo nhỉ?
chat cho thầy cái. Rồi, Nguyên Khang bữa trước có online vào lớp mà không có tương tác gì thầy đá ra khỏi lớp đúng không? Ở này bữa trước em không vô luôn, em bị sốt rồi. Đấy à. Rồi, số 3 em. Chờ em xíu này, mạng đang lát. Rồi, Thái Linh Lam này, bữa trước cũng chưa có sâu này. Trần Xuân Long này, chưa có sâu này. Lê Xuân Hiếu này. Ngọc Nhi này, chưa này. Minh Thư bữa trước là thầy yêu cầu làm thêm này. Đúng không? Công Anh thầy yêu cầu làm thêm này. Được chưa? Thầy thấy gì thầy? Em đang viết cái này kìa, rồi chuẩn bị lên animation. Em chắc thử cái rig của mình đã ok chưa? Ok rồi đó. Có thử. Có bị lỗi không? Không nè, cái là cháy bao nhiêu lần rồi. Cái vũ khí kìa, để sau lên máy bot nó có ảnh hưởng cho tới cái mũ mà em đang làm không? Dạ không, là cái vũ khí em làm riêng đó này. Em lấy là bình thường thôi. Làm animation thôi nha. Từ cái đó em chưa tính, tại cũng đang nhiều quá khó khăn. Em định diễn ở trên cái máy giá này luôn hay là làm bằng Unity? Em cũng đang cân nhắc, tại em không biết là hai phần mềm này có gì khác nhau, có nặng hay là nó nhẹ hơn hay không. Cho em phải vứt vào thử chứ. Dạ. Em Tại chưa em, được. dạ chưa là em xem animation này kìa. Lần nào em cũng phải làm một cái địa hình để em diễn cái nhân vật của mình ở trong đó để giống trong game trong thực tế. Em chơi Liên Minh Huyền Thoại có thể ví dụ khi mà ở màn hình mà chọn nhân vật đấy, hoặc là trình diễn các cái chiêu thức của nhân vật thì sẽ có ở xung quanh sẽ có một cái môi trường nhá. Thì nó có thể là một cái tấm ở background ở phía sau lưng, hoặc là em làm hẳn một cái khu vực ở trên đó thì có cái nhân vật của mình đang diễn và đang đánh nhau ở trong khu vực đó, rất nhỏ thôi, không nhiều. Nhưng mà để diễn tả được cái không khí của cái game. Đấy. Hiểu không? Dạ em hiểu. Bữa trước em thấy có bạn làm không? Dạ bữa trước em đã có đi rồi. Tôi không đi học. Hôm nay em bị sốt rồi đó, mới vừa dạy. Thì bữa trước em có xem bài của các bạn không? Các buổi trước này kìa. Cái bữa trước thì có. Em có thấy các bạn có bạn nào làm cái địa hình rồi sau đó có nhân vật diễn cái đó chưa? Chưa thầy. Thế có hình dung ra là mình làm cái gì chưa? Dạ em hiểu. Hiểu mà chưa làm. Dạ. Làm không kịp là học lại đó nha. Dạ. Riêng cái phần mà em đang làm là cái phần của môn 3D đó này. Dạ em hiểu. Phần của môn game vẫn chưa có nhiều trong này, hiểu không? Ở đây chỗ làm chứ không là không có kịp đâu. Mà cái skin mà chưa có animation, mà chưa có cái môi trường để diễn bằng đó, chưa có cái dàn trang trên đôi chết này kìa. Dạ từ từ làm. Chắc để kỳ sau làm luôn này. Em tắt xa thầy. Có cái vấn đề gì với đoạn của mình không? Không, đang làm bình thường. Rồi, ok. Rồi mời bạn tiếp theo. Bạn nào nhỉ? Linh Lam nhỉ? Dạ rồi. Mời Lam. Dạ đang dạ, em là em làm lại cái môi trường này. Từ tối hôm qua tới giờ em nghiên cứu lại em mới làm tới đây. Với lại là em có chuẩn bị sẵn mấy cái asset
game xa thầy thì nó bị lỗi, nó không có dùng. Em tìm cái asset nó không có. Mở mic lên lắm rồi. Vậy. Dạ, hiện tại thì em đang làm tới rigging bên Maya nữa, thì còn nhân vật khác, còn nhân vật này thì chắc em làm đơn giản trong cỡ 5 ngày thôi, 5-7 ngày đó. Ý là tô màu với thêm một vài đường nét vô cái mặt, chửi cái mặt là để xíu em mở đây. Thôi để coi. Không biết ở đây không, để nói bên Unity trước cho ta. Dạ, về cái này thì hồi trước em sau thầy thì lúc em làm thì nó bị lỗi, nó không có dùng vô được. Thì em chọn cái khác. Cũng tương tự, nói chung là nó không có vào cái thời nói chung nó tương tự thôi. Để em sẽ em coi lại. Dạ, cái này asset này là 1,6 GB. Thì nó chủ yếu là có mấy cái nhà bên này thì em mới làm, em thả vô trước thôi mà. Thì em chủ yếu là em sẽ có một em sẽ dựng địa hình là chỗ này là đường hành quân thôi, thì ở dưới này là có một cái làng ở đây, và ở phía bên này là có một cái thành. Dạ, ở khu này thì sẽ có một cái gọi là để mà đặt mấy cái tượng tâm linh như đó, chỗ dân làng thờ tự. Còn khu này sẽ là cái sông. Thì em có tìm cái về pháp nước của standard asset, thì mình chỉ việc thả vô thôi. Water. Dạ, Cao lên. dạ đợi em xíu máy hơn á. Làm thoát nước này. Dạ, cái này là nước đây thì mình sẽ scale nó theo hướng tiếp chứ thầy kìa. Là khi mà nó chạm mấy kia là nó chạm mấy cái tơ lần này là nó sẽ bị chai bớt, nó chỉ hiện cái phần thấp thôi. Nếu mà zoom vô là cái này nó có chuyển động trong mình luôn, nhưng mà nó chuyển động nhẹ, có thể mình sẽ chỉnh lại trong này. Thì em dân làm thì với lại là em tìm mấy cái OBG lúa hồi nãy, rồi không biết là đang vẫn lỗi thôi. Thế là lúc inbox vô thì nó bị mất màu. Thế là lúc nhìn bình thường thì nó có màu inbox vô, để mà em tạo một cái đồng lúa ở chỗ dân làng nó sẽ FG á. FG nó vô dân làng, nhưng mà không biết là trong nó phai màu. Em cũng xuất lại cái tờ để gắn vô nó được, nhưng chắc là em sẽ tìm tầm thời gian để gắn thêm. Còn ngay A thì dạ. Thực ra thì Maya nên nếu mà làm nhanh thì chắc, nếu mà con nhân vật đơn giản thì chắc 5 ngày, 5 hoặc 6 ngày thì sẽ xong. Rồi thời gian đầu em làm cái map Unity nữa. Dạ, chắc em thức thôi thầy. Tối hôm qua cũng thức bây giờ mà mới làm có được chừng đó. Cái bên Ricky em làm lâu quá với tester, bên Ricky Thầy Quốc em làm bị lâu, cái ảnh hưởng thời gian.
Còn môn 3D làm được tương này đấy hả? Dạ đâu, cái bài của em là bài khác rồi. Cái này phải riết thôi chứ. 3D bên thầy Quốc thì em mới làm cái game đó thôi. Thì ờ, ờ, Phim này thì em nói là nói chung là trước tiên thì em vẫn chưa cập nhật kiến thức cho xong thôi, nhưng mà chắc em sẽ cố gắng dành 2-3 ngày để xong cái phim. Ờ, đó. Cái áo này em chưa gắn lại, nhưng mà để nó làm, còn cái này thì ác em làm cố gắng nắng xí rồi tester trong vòng mấy ngày. Giờ thầy cho em hỏi xí là ví dụ như là nếu mà mình làm một con nhân vật tức là nếu mình làm chủ đề này là mình chỉ thả một người vô thôi, hay là bắt buộc phải nhân bản lên mấy con lính nữa là Cái đề tài chính của mình là làm cái con nhân vật đúng không? dạ. Cái con nhân vật em phải hoàn thiện phần rig này, em làm được cái animation cho nó này, và em thả vào trong một cái môi trường ấy, thì môi trường đó có thể là hỗ trợ cho việc mà minh họa cái nhân vật chính của mình. Nó không cần thiết là phải một khu vực quá rộng lớn Dạ. nhá, tại vì nhân vật chính của mình sẽ là trung tâm của đồ án ấy. Dạ. Map ở xung quanh thì em có thể làm nhỏ còn lại cũng được, nhưng mà nó thể hiện được cái không khí của cái game của mình. Vì mình làm game trung cổ ấy, thì ở xung quanh có một số cái nhà cửa nó kiểu trung cổ này, có suối, có đồ các thứ đó. Dạ. Để minh họa cái nhân vật chính có thể diễn trong đó. Nếu mà có đánh nhau trong đó thì quá tốt. Mà không có thì mình sẽ đi ở trong map và mình diễn cái animation của mình là chính, đúng không? Dạ vâng. Cho nên nhân vật của mình phải hoàn thiện và rig được và animation được, cái đó là cái chính. Trong cái việc minh họa của mình, minh họa càng đẹp với là những cái mà phục vụ ấy, như là đánh nhau được và tương tác được, chơi được, đó là những cái mà sẽ là điểm cộng của em. Bên cạnh đó thì em phải hoàn thiện cái phần mà dàn trang này, đúng không? Trong phần dàn trang của A3 đấy thì sẽ có nhiều trang khác nhau nhớ không? Em có Mỗi trang sẽ trình bày một phần về ý tưởng này, về nhân vật này, rồi tất cả mọi thứ em show lên đó để mà em bảo vệ cái đồ án. Tiến độ của mình như thế là cũng chậm. phải chậm. Là các bạn có xong được kịp được không? Dạ. Thức khuya rồi. Thức rồi chứ chịu. Cũng tương đối là lo lắng cho các bạn ở trong lớp, cho các bạn hồi đầu kỳ mình đã nói rất là kỳ đó về cái chuyện là các bạn phải dành thời gian, các bạn làm không kịp mà các bạn cứ chủ quan tới bây giờ thì quan thế toàn tuần nữa để bảo vệ đó mà cũng chưa đâu vào đâu hết. Mình dự định sẽ mời các thầy cô ở trên khóa lên chấm điểm để biết được chất lượng học của các bạn như thế nào, mà nếu mà chất lượng của các bạn thấp quá là mình rất là ngại mời lại lên chấm điểm mà không ra gì là cũng khó chịu. Cho nên các bạn cố gắng lên. Mỗi năm thì tới tầm này đấy, nếu mà các bạn là học lớp offline, học ở trường ấy, thì gần như là hoàn thiện hết rồi. Giờ là chỉ có ngồi hoàn thiện, gọi là thêm cái này thêm cái nọ cho nó tốt nhất thôi, xem cho nó đã thôi. Đấy, chứ không cần phải thức đêm thức hôm gì nữa đâu. Học học online cho nên các bạn cũng có phần chủ quan đấy, thầy không có đốt được các bạn, bắt cho các bạn chạy được nhanh được. Rồi được rồi, tiếp theo là ai nhỉ? Xuân Hiếu ở đằng sau chứ nhỉ? Xuân Hiếu. Anh ạ.
nghe nè. Bữa trước vắng đúng không? Dạ, Bữa trước em vắng đúng không? để học mà. Bữa trước số bài chưa? Thì em có học thầy, em thấy thầy đúng rồi. Biết em mà chịu cái gì mà mình chịu bữa trước. Ý là đuổi ra sao thầy gọi không có nghe thì đuổi ra cái gì? Thì em đâu học thầy thầy ngon. Hỏi các bạn trong lớp xem thử là thầy gọi bao nhiêu lần, nếu không ra thì thầy đuổi ra khỏi lớp làm gì. Bây giờ số bài đi. Bây giờ làm xíu. Anh gọi thầy gọi không được, máy thì treo, đi chơi đi bơi gì. Rồi sau Xuân Hiếu sẽ là Ngọc Nhi nha, chuẩn bị bài nhé. Không xa mít chân vai. Thầy bạn nói trước em bữa thì đang chạy lao. Dạ, có dàn mà, để một áo bánh đi đây. Lâu đây. Sắp lên chưa? Bạn có để mời bạn Ngọc Nhi chưa? Được được 1/4 1/5 con chạy. Rồi để Ngọc Nhi trước hả? Ngọc Nhi có đây không? Có. Em sâu trước hả? Dạ. Giờ bạn sẽ. Chắc làm gì mà nghỉ đấy? Dạ. Ai em đây? Trong còi thì kinh đấy. Bớt cho như thực tế nó đi. Dạ. Bài em là làm đảo nhà hôn thì. Cho nên là em định bỏ enemy là mấy con nhện. Đây là lên cao là có mấy cái hang ở đây. Còn đi vô đây là để lo hồ. Dạ, thầy góp ý giùm em. Mình thảo có làm được từng này đấy hả? Dạ. Thức mấy đêm rồi? Dạ. Không nhớ. Không nhớ. Chắc chưa thức đêm nào hết. Tại vì cái map của mình nó đơn giản phải không kìa? Nó cần phải có thêm sự design ở trong đó nữa. Ví dụ một ngôi làng bình thường ấy nhá thì sẽ có cái chân mũi này, rồi cái bố trí đá điếc các thứ cũng phải có chủ ý hết, chứ không phải là mình thích vứt ở đâu mình vứt, đúng không? Đặt cái nhà vào đấy thì mình phải có ý nghĩa của nhà đó, đấy nhá. Mình đi hàng rào rồi các thứ thì cái đó thì em phải cho nhân vật chính của mình đi vào trong đó. Em thảo một con nhân vật vào trong, em đi em xem map chỗ này đẹp hay chưa, chỗ kia đẹp hay chưa, có chỗ nào là điểm nhấn của cái map của mình, và nhân vật chính mình sẽ làm cái gì trong đó trong thực tế, và cái atmosphere, cái không khí của cái game của mình nó sẽ như thế nào. Em phải play để em chạy thử thì tay mới góp ý thêm được. Thì bây giờ để em vứt nhà cửa giống như chuyện mình bố trí một cái
cái quy hoạch, thế là đôi khi còn nó chưa hình dung ra trước thành một cái game được. Đó, mình làm cái môi trường cho game mà, cho nên phải suy tính cái đó, phải nghĩ cái đó thì điểm em mới cao được. Còn nếu em làm đơn giản quá, ví dụ như đối với một cái map như thế này thì một bạn mà mới học khoảng 3 buổi thôi thì các bạn cũng có thể làm được như này thôi, hiểu không? Thì mình cần tăng cái chất lượng, chất xám và design ở trong đó lên này. Hiện tại em đã play thử được chưa, cho nhân vật đi? Dạ chưa thầy. Thì bữa trước thầy nói đó mà, sao đến giờ vẫn chưa? Dạ, bữa trước em vắng thầy. Bữa trước cách đây cũng phải 15 buổi đấy. Em nhớ. Ừ. Không nhớ đúng không? Định nhắc đi học cái gì? Em đâu có đi học mà lâu quá rồi em chưa có nhớ. Ừ. Cỏ thì trồng tùm, nó có cái làng nào mà cỏ tùm như này không? Rồi lường đi lối đi rồi người dân đông làng đâu các thứ có không? Dạ, để em thêm vô. Rồi game cái chơi cái gì ở trong đó? Đó, khu vực nào để chơi, khu vực nào mà để đánh quái. Rồi trong dân làng thì cũng có lửa nó bốc lên này, rồi có buôn bán, rồi có các thứ, cái đó em phải có cái tính design của em trong đó nhé, nhưng mà để là trồng vua trồng phát thì không được. Dạ. Dạ, để em thêm vô. Do có mấy cái asset tải về mà em bọc vào mà không dùng được, nên là em chưa có tìm được những asset phù hợp với cái map. Ừ. Nếu mà em để cái map chơi sai như thế là không được, không ổn đâu. Ừ. Dạ, để em tìm cái asset bỏ vô thầy. Bài này giống như bài của Minh Thư hôm bữa trước thầy cũng có nhắc lên nữa. Minh Thư này về vì sao các bạn, vì sao mà thầy nói các bạn phải tải các cái game mà bằng 3D vậy, và các bạn phải chơi thử xem người ta bố trí và người ta xây dựng map như thế nào thì các bạn làm theo, chứ không phải các bạn ngồi làm mò các bạn vứt vào cái nhà xong là cho nó xong đâu. Đó, cái này thầy nói từ lâu rồi chứ không phải bây giờ mình nói đâu. Giờ mình ra sản phẩm thế này mà đó, không ổn, hiểu không? Dạ. Ừ. Cho nên phải dành nhiều thời gian hơn cho nó thì mới được, chứ như này chưa được. Yeah. Dạ, để em bỏ vô. Cái này là nhắc cũng dành cho các bạn mà làm environment của game luôn nhé, là chúng ta phải có cái design của mình ở trong đó, game phải chơi được, phải có cái tính thực tế ở trong đó, chứ các bạn cứ lường được cái nào các bạn vứt vào cho nó xong chuyện là không được đâu. Nhỏ từ đầu năm thì thầy có sâu một số cái đồ án của các bạn khóa trước đó, làm rất là có chú ý đó. Khu vực nào đánh nhau này, khu vực nào làm nhiệm vụ này, vân vân, rất là game, rất là thực tế ở trong một cái game người ta làm này. Người ta chịu khó mà thêm các cái reference các bạn nhập tải game về chơi, sao người ta trong thực tế người ta bố trí map biết các thứ làm thì học theo thôi, mình làm theo thôi, chỉ cần làm theo để biết cách làm thôi là được, chứ cần các bạn phải sáng tạo gì nó cho nó cao siêu đó. Rồi, có những bài như của Ngọc Nhi này cần phải làm để nhanh lên nữa, để nhiều lên nữa thì mới được, còn nếu các bạn làm sơ sai như thế là khả năng là sẽ rất môn nữa, chưa ổn. Rồi thực ra mời ai đây? Thì mời Minh Thư của trước con đời này. Dạ thầy, em chưa làm sao thầy. Lý do? Tại vì ngày hôm nay em bị đau, còn mấy hơn ngày hôm qua xưa thì em làm bài một khác thầy. Riêng game một là thầy chấm trước nha, còn game 2 thầy không chấm trước nữa hết. Dạ. Thầy ở trong rất tốt nếu em làm với cái thái độ như vậy. Dạ. Luôn. Rồi, còn bạn nào nữa nhỉ? Bạn nào hôm trước thầy nói con trong đời nhỉ?
Phước Thanh này, Phước Thanh vượt trước số chứ nhỉ? Cái này đúng không? Chưa đây à? Sau Phước Thanh là Công Anh nhá, xem Công Anh làm thêm là gì nhá. Mời Bích lên nói đi. Tôi nghe hết. Rồi nãy giờ anh quên. Ừ. Dạ, thì cái vấn đề của em đang gặp phải là cái lưới trước của em nó đang bị lỗi nên là em không chạy animation bên Unity được. Mà em là có một bộ asset của mua một cái bộ asset về cái chặt chém đồ nhưng mà lại không dùng được rồi. Nên là em đang thử là chạy lại hết lưới của nhân vật của em rồi em thử lại thêm lần nữa xem sao. Em rig xong chưa? Dạ cái rig nó cũng bị lỗi về lưới này à. Rồi liệu tôi lý đó. Dạ, em đang bị mắc phải đó thôi. Còn giờ thì đang làm ngày làm đêm về cái này luôn. Có tham khảo chỗ thầy Quốc không? Cái lưới. Em thì không có học bên lớp 3D Thầy Quốc thì Có thể inbox trực tiếp để hỏi đó. dạ. Cái các bạn đang học đó. Dạ, chắc để em Hồi xưa đang học 3D Max đúng không? Dạ đúng rồi thầy. Học của thầy thì Chuyện có may ra thì các bạn phải tìm tới chỗ thầy Quốc để thầy fix một số lỗi cho các bạn chứ. dạ. Cứ hỏi đi, không phải ngại đó. Dạ. Thì may ra cũng có nhiều vấn đề nó khác với bên 3D Max của mình. Dạ, thì cái giai đoạn này làm cái này thì em cũng tự mò hết nên là nó cũng hơi lâu, hơi tốn thời gian thầy. Hồi đầu mà có ý định chuyển qua 3D may ra thì thầy đã nói trước rằng là nó khác nhiều rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Vấn đề là em mò cái bên cái Maya này cũng hơi lâu á. Chưa thấy cái phần rig của em này. Cái phần rig của em lỗi em xóa rồi này. Nó bị chạy lưới tùm lum luôn. Nên là em đang chạy lại lưới hết mấy cái từng phần một luôn. Để coi thử nó có đồng bộ lại được không thầy. Chứ đợt trước là chạy không được tầm chắc cách đây một tuần em chạy là không được một cái gì luôn. Đáng lẽ ban đầu ấy thì em nên có một nhân vật hoàn chỉnh, rồi sau đó em sẽ gắn cái nhân vật của mình vào thì nó dễ chịu hơn. Một nhân vật đã có rig gọi là animation các thứ ấy. Em lấy nó làm mẫu ấy, sau đó em chỉnh sửa theo cái nhân vật mình, sau đó là nó dễ hơn cho việc Bitcoin mình làm từ đầu tới cuối. Có nghĩa là cái phần rig đó này Kể cả rig của animation luôn. Thì ý là bên Unity em có sẵn một bộ rồi nhưng mà hình như nó không có đồng bộ được với con của em á. Em đưa lại cái con ở với lại cái FPX rồi em chỉnh sửa bên cái Maya thử đi, sau đó lồng nhân vật mình vào rồi export ngược lại. Dạ. Thì để em thử thử. Tiến độ thế này là sớm kịp đó Thanh nghe. Dạ thì em cũng lo chứ thầy. Liên hệ gấp với chỗ thầy Quốc để thầy xem thích được cái lỗi gì. Dạ. Trong quá trình Dạ. làm lửa nhé. Dạ. Còn phải minh họa bên Unity nữa, anh đã làm cái gì bên đó chưa? Dạ thì cái phần map đó em có rồi thầy ạ.
Xong rồi đó. Dạ. Giờ em chỉ còn một phần nữa là diễn hoạt của con nhân vật này trong map với lại dàn trang. Em có biết cái trang web Misamo không? Dạ có biết rồi. Trước mình có nói một lần đó. Dạ đúng. Misamo Thì ý là em cũng quăng lên, nhưng mà cái phần ví dụ như những cái phần mà cái phần tà áo này thì nó sẽ không ăn vô cái phần xương của em có thử một lần. cái đó là do phần ít. Dạ thì cái này phải rít tay rồi. Giờ chắc giờ anh lựa chọn cái phần nhân vật cho phù hợp hoặc là mình rít cho được đó. Dạ thì em muốn là con này nó diễn được luôn, chứ không phải là em muốn bỏ bớt một cái nào đó nữa thì Rồi có 20 không? Làm thôi. Dạ. Chưa thể tắt chơi luôn, tắt chơi buổi trước làm xong rồi đó. Dạ xong rồi. Dạ xong, nhưng mà vẫn phải sửa vì cái lưới này em đang chạy lại mà giờ áp lên thì áp cũng không được. Giờ em phải chạy lại xong rồi em lấy em bê cái phần mà tester cũ á, em bỏ qua thôi này à. Còn lưới là em đang làm từng phần, như cái màu xanh này em chạy returbo lại rồi à. Dạ. Mày nói gì? Đây làm tiếp đi. Dạ. Không có kịp. Các bạn là nếu mà làm cái bằng cái gì nhỉ, 3D ấy, thì các bạn chắc có biết cái trang web misamo.com này. Thì khi mà các bạn đăng ký một cái tài khoản ở trên này á, thì trên này sẽ có sẵn rất là nhiều cái animation ở trên này. Đó, từ các cái hành động như là uống nước này, bắn súng này, rồi đi lại này, rồi idol các thứ ở đây, các cái nguyên mẫu ở đây. Đấy. Thì thông thường nếu các bạn mà làm theo chiều suối á, tức là nếu mà các bạn mua đồ này, sau đó các bạn mới rig này, và các bạn mới làm animation này, sau đó các bạn hoặc là các bạn rig xong các bạn vứt lên đấy á, rồi các bạn sử dụng cái animation, sau đó các bạn download về này, download về thì cũng được. Đó là theo chiều thuận nhá. Còn một số bạn ấy thì theo chiều nghịch, tức là sao, các bạn sẽ lấy một cái mô hình căn bản ở trên này, ví dụ em nhìn thấy con nhân vật này này, đấy, con này có cái hành động nó vừa ý của em rất là đẹp, rồi em sẽ tiến hành em download cái này về. Đó là cái bộ mà có cả rig và animation, cả xương xiết các thứ này. Đấy. Đây. Đó là con này về. Rồi sau đó mình mở bằng cái phần mềm 3D Max hoặc là Maya, mở cái này và mình thay cái bộ avatar của con này bằng cái bộ avatar của con của mình. Sau đó mình sẽ export được lại. Thì đó là cũng là một cái cách làm. Nếu bạn nào mà làm theo cách này thì mình nghĩ là nó sẽ nhanh hơn, nó sẽ đỡ lỗi hơn là cái chuyện mà các bạn lại làm theo trường được. Thế là sao kinh nghiệm có một số bạn mà làm các khóa trước thì các bạn cũng chia sẻ lại như thế. Các bạn cũng tham khảo rất nhiều nhé, rất nhiều. Cho các bạn free luôn, các bạn có thể làm xong các bạn upload cái character của mình lên đây này, cái vào đây upload lên, và sau đó nhân vật của mình sẽ được, nếu mà các bạn rig chuẩn theo cái mô hình của người ta đây này, thì toàn bộ khớp tay khớp chân các thứ thì nó sẽ được gắn vào trong con này luôn, và các bạn chỉ có việc download cái animation này về và các bạn sử dụng thế luôn đấy. Nhiều, rất nhiều. Đấy, bạn nào có nhân vật sử dụng down này. Yeah. Sau cái đó về thì sau đó các bạn chỉnh thôi, chỉnh lại cho phù hợp là được. Thì cái này cho các bạn free hết nha. Và sẽ đợi thời gian mà các bạn ngồi diễn animation rất là nhiều nếu các bạn rất chuẩn nhá. Các bạn có
về thay đổi cái thông số về tốc độ, rồi về cái này cho nó phù hợp bao nhiêu frame rate rồi vân vân. Đây, rồi các bạn download về ha, lật ngược lại isamo.com nhé. Sao nào mà chưa biết cái này thì để lên chat cho các bạn. Yeah. Rồi, còn bạn nào nữa nhỉ? Nào chưa có, hoặc là cần sự trợ giúp, hoặc là bạn bữa trước chưa có trình bày, chưa có báo cáo gì thì các bạn xung phong đi, các bạn lên tiếng đi để đọc từng người thấy mệt chứ. Hết rồi hả? Lớp 20 bạn mà hết rồi. Rồi anh Tuyết, Hà Nguyên rồi. Rồi. Anh Thiên rồi này, Quốc Thanh này. Mỹ Duyên hôm trước là trình bày cho Mỹ Duyên nhỉ? Dạ. Hôm một đứa em trình bày chứ nhỉ? Dạ chưa thi. Ừ. Thế thôi, bây giờ có trình bày không? Dạ. Thầy nhắc tới chị nói. Sau Mỹ Duyên sẽ là Công Anh nhé. Phải chủ động lên cái việc của mình, mà cần thiết các bạn cần cái tham khảo thì các bạn phải nói lên để cho các bạn trôi là các bạn trôi luôn đấy, sang kỳ sau luôn đấy, mà chưa chắc kỳ sau có môn này đâu, kỳ sau nữa tức là một năm nữa ấy. Chẳng kỳ sau không có luôn. Nói rồi biết mày mà Chưa thấy gì hết Mỹ Duyên. Rồi ạ. Ừ. Hồi nãy thi. Rồi. đầu. Ừ. Ừ. Dạ. Có hù mặt rồi hết. Ừ. Có ít rồi em, có CC đó hả? Dạ do một tháng trước là nhà em bị đi cách ly, em không có thầy của em mới làm cách đấy trở lại cách đấy với một tháng mới làm cấp đục ở đây. Ngày xong lại Dạ. Lúc này nghe thầy nói chuyện với các bạn bên nhà nhá. Dạ. Lúc này thầy còn nói chuyện với bạn bên nhà nhá. Dạ không. Không nghe. Dạ. Đầu buổi ấy, ở đầu buổi. Đầu buổi ngơ cái đoạn em vào đúng 6 giờ kém 10 là em vào thì em vào. Nghe thầy nói chuyện với các bạn này. Dạ. Về cái chuyện design của map của mình nhé. Em dành thời gian bao nhiêu cho cái map của mình rồi?
Làm mới 1 tháng trở lại đấy thì một ngày em làm cỡ 2 tiếng đổ lại thì Ừ. Nhân vật của mình sẽ làm cái gì trong cái map này? nhân vật sẽ chạy theo mấy cái đường mòn này đi tới mấy cái địa điểm này này lượm lặt vật phẩm công nghệ thế này. Một ngày em làm 2 tiếng là tính ra 1 tháng nhá, em phải làm 60 tiếng đấy. 60 tiếng mà em làm được cái map như thế này thì mình cũng thua. Dạ. Không có cái gì gọi là design ở trong này hết. Nếu mà với cái bài này thì đối với các bạn mà làm mà học cái run rồi ấy, thì các bạn là làm trong vòng khoảng 2 tiếng là xong hết cái map này rồi, chỉ làm đẹp không này. Cho nên khi mà em chọn đề tài game environment mà em làm như này thì chứng tỏ là em chưa có sự đầu tư ở trong này về cả cái chuyện tham khảo map game này, rồi cái chuyện mà xem người ta làm như thế nào này, với cái design thinking để chưa có gì ở trong này hết. Em chỉ mới em làm một cái địa hình lên rồi em vứt vài cái nhà vào trong ấy, kể cả cái cây em chỉ còn chọn một cái loài cây duy nhất đó để em trong giống nhau y chang ấy trong map, thì rất là chán, không có gì trong đó hết. Và một cái map như này á thì còn khoảng thời gian 1 tuần nữa để chúng ta bảo vệ cái đồ án của mình, và nếu mà em giữ nguyên như thế này thì chắc chắn em sẽ bị rớt môn, thì cảnh báo trước với em luôn. Chắc chắn thì đến cả ai mà dành thời gian học cái môn này tới 3-4 tháng mà mình làm một sản phẩm thì lên như thế được, xong xuôi thì không có cái gì ở trong này hết, rất là khó. Cái này là do mình không có chuyên tâm chuyên ý mà mình làm cái này thôi. Đó, mình nói để mà dọa Mỹ Duyên đâu, để nói dọa em đâu, nói thật đấy. Dạ. Chất lượng đồ án như này là không được, không đạt. Phải nhiều thời gianให้cho phải vào tập thứ 3, nếu mà em không cải thiện được thì sẽ rất là nguy hiểm. Tức là trên chỗ làm đi. Không phải làm cho nó vui đâu, cái này là design thinking ở trong đó nhiều đấy. Em phải xem người ta làm như thế nào, các cái game tham khảo ấy, em tham khảo nhiều vào, em biết được người ta làm như thế nào thì em phải làm như thế. Đấy, chuyện vứt vào xong cho nó xong là được đó. Các cái bài từ đầu năm mà thầy cho các bạn xem, những bài của Trọng Luân hoặc là bài của Biên Trân đó, hoặc là bài của Thu Mơ đó. Và bây giờ mình làm được thì thầy đi, không được. Ngộ. Nha, thầy nhắc nhở đấy. Rồi được rồi, về làm đi. Mới lập tới đây thôi. Rồi tính làm cái gì tiếp? Tính làm cái gì tiếp không anh? Dạ, sao rồi? Làm gì tiếp? Làm gì à?
tính nhá, làm cái gì tiếp chưa? Có thầy, để mấy cái cảnh camera từ trong cái nhà này là có một xíu nội thất. Đi ra là cái thành phố, rồi sẽ là một khu rừng bên đây nữa. Rồi này. Ờ. Nó có gọi cảnh của cái, nó có gọi cảnh của cái game thôi, game Lapoli. Nhân vật chính là làm cái gì trong đó? Kiểu như đi phiêu lưu khám phá thôi. Khám phá gì? Chắc khám phá cái thành phố rồi khám phá khu rừng rồi. Lâu nay em đã chơi game nào mà khám phá cái đó chứ? Em có Dạ có kiểu Pokemon đồ. Pokemon à? Cho thầy mở cho thầy xem cái tham khảo của em. Game nào em tải về em chơi rồi, em muốn làm sao như thế. Rồi cái chủ thêm nữa nha. Rồi đây sẽ cho các bạn xem một số cái xem lại thôi, trước đó thì thầy cho các bạn xem qua lần thôi. Các bạn còn nhìn khóa trước thế, một số bài rất là cái bài của bạn này nhé. Còn Quyên thì bạn này ra được khoảng 8,5 điểm. Quyên này. Bạn hãy quay lại một số quá trình mà làm chính ấy. Bạn làm rất là kỹ, từng tí một ha. Đó, về để hình rồi về cái làm sao cho nó tự nhiên nhất có thể, là giống thực tế như thế, tức là mình bất kỳ nổi lên nổi xuống xong bạn làm từng tí một rất là kỹ ngay từ đầu ấy. Cứ bờ sông bờ suối đấy, chăm chút từng tí một, dành nhiều thời gian tâm huyết để mình làm. Sau khi làm xong cái đấy mình biết bắt đầu bố trí cây cối, và cây cối bố trí cũng phải có cái design ở trong đó. Tại từng cái góc đó thì mình có cái cây như nào, đặt trong cái cây thì có cái câu này, rồi có cái cảnh quan ở xung quanh, rồi ở đó đặt cái gì, đặt cá được xong nhá. Ở bên cạnh cây này ở có cái nhà này, rồi trong nhà đây bên cạnh nhà có cái gì, rồi đồ vật, rồi đó, những cái mà nó sẽ có tính liên kết với nhau. Cần phải làm một cái trong cái thật là nhiều cây vào đó làm gì tất cả các góc của các bạn này làm thì bạn đều có cái ý tưởng của mình ở trong đó. Đó.
Rồi bạn làm cái đường mòn này, xong rồi ở trên đường mòn thì bạn sẽ làm một số cái nhà, rồi bạn làm lưới, bạn bố trí nhà cửa và các cái vật dụng của bạn đó trong cái bộ mà các bạn đã sử dụng ấy. Đấy, bố trí rất là có rất là có cái design trong đó, rất tự nhiên. Bạn di chuyển ở các góc rồi bạn ở thấy chỗ này trồng này, bạn sẽ trồng thêm cây vào này, chỗ này kia trồng cây này, thì bạn sẽ đa dạng hóa rất là nhiều cái loại cây khác nhau. Cây phải phù hợp này nhé, không phải ở cái môi trường ở bên này mà các bạn trồng những cái cây mà ở vùng nhiệt đới các thứ là không có đúng, không hợp, cho nên phải tìm tòi rất là nhiều để cho bạn làm cái đường dẫn đường đi này. Nhìn đó, sẽ có cái design thiên kỳ đó. Rồi sau bạn xem lại cái sản phẩm thôi. Đó. Bạn có làm màu của cái map này nhé, lấy color grading. Bạn không đưa nhân vật nhà vào để đi, nhưng mà bạn này sẽ làm camera mặt trái như thế. Đấy. Không. Yeah. Rồi đây cho các bạn xem một slide của slide bạn này báo cáo như thế nào. Bạn xuất ra game này, nhân vật chính của mình có thể đi được và có thể chơi được trong này luôn nhé. Rồi. Và đây là bài của bạn đó khi mà báo cáo này. Đây là kịch bản dàn trang rồi nhé, bản dàn trang bạn dàn A4 đó, A3 rồi đó. Rồi ban đầu ấy thì có này, đại học Duy Tân này, nói kết thúc và nghệ thuật này, rồi có một cái logo gì đó, để cái một đây gọi là cái trang đầu, trang bìa, có ở trên đề tài của bạn này, tạo môi trường này, game phiêu lưu này, môn học này, sinh viên thực hiện này, sở sinh viên này, và hướng dẫn, yeah. Rồi trong thứ nhất thì phải nói lý do vì sao cho các bạn chọn cái đề tài này, nói ngắn gọn không được, cần phải gì nhiều hết đó. Rồi trang thứ hai thì bạn sẽ nói về cái lịch trình dự kiến thì sẽ bao gồm cái gì, nghiên cứu tham khảo về, đầu tiên các bạn nghiên cứu và tạo ra các cái game này, môi trường 3D hiện nay này, rồi tiếp tục xác định các yếu tố mà nó sẽ đưa vào trong game của các bạn này, ví dụ ở nhà cửa cái gì đó. Tiếp theo mình sẽ mô phỏng bằng cái phác thảo, và sau đó mình sẽ sử dụng cái Unity để mình bố trí các cái yếu tố nhà cửa, cây cối tạo không gian, về hoàn thiện về màu sắc, về ánh sáng, về camera, vân vân. Và các bạn sẽ trải thử camera và các lỗi hoàn thiện đồ án. Rồi bạn đưa ra ý tưởng, nói rõ ý tưởng của mình, cái này cũng tương đối quan trọng. Ban giám khảo sẽ hỏi với các bạn về làm game phong cách gì, câu chuyện của cái game liên quan tới game này đó là như nào. Ví dụ ở đây bạn nói này, map game mô phỏng cuộc phiêu lưu trên vùng đất Transfix chân thực huyền bí, nơi mà cuộc sống của ngư dân đây có nguy cơ bị tiêu diệt bởi thế lực quỷ dữ. Nói rất là rõ, đây là một cái vùng làng chài có nhiều ngư dân nhưng mà sẽ có nguy cơ bị tiêu diệt, thì nhân vật chính phải có nhiệm vụ đổi lại phép thuật chiến đấu và bảo vệ lại cái hương cái vùng khu vực đó. Đấy. Thì bạn sẽ đưa rõ ra này, rõ một số cái game mà sẽ tham khảo này, ví dụ The Sim, Medieval, Light the River. Đấy. Chỉ rõ ra là em tham khảo cái game này này. Đó. Tại khi mà các bạn mở YouTube mở cái Lives of Feudal này, đó, hoặc là The Sim Medieval này, thì sẽ thấy rất rõ bạn này có chơi cái game này rồi,
có tải về rồi, có chơi và biết cái cách người ta bố trí map, biết các thứ này, về cái phong cách của nhà cửa này, rồi lối đi rồi các thứ đấy. Đó, trong thực tế nó ra làm sao, đó, người ta làm như nào thì mình mới có cái ý tưởng trong đầu, game người ta làm như thế đó, bây giờ mình thử làm theo xem có được không. Đó. Hoặc là làm tương tự như thế đi. Đấy, cho thấy người ta bố trí cái map này trong này nhìn rất là ok, rất là đẹp. Đấy. Rồi bạn ơi, có một cái bản phác thảo trên giấy như này, chỗ này bố trí cái này, chỗ kia bố trí cái kia. Đấy, được chưa? Bố trí xong, ở giờ có xong. Tất nhiên đi, khi mà hoàn thiện đến máy đó, thì gần như là bạn đã có làm đúng ý cái khuôn mẫu ở trên cái phác thảo của máy rồi. Đấy. Rất là có ý đâu. Rồi tiếp tục, cái trang tiếp theo sẽ là bạn giới thiệu các cái phần mềm hỗ trợ, ví dụ làm texture em làm bằng Photoshop này, mà bạn có thể dùng thêm các cái model bằng nhà cửa hoặc gắn texture hoặc thay đổi cái texture mặc định ở trong cái của người ta đi bằng cái phần mềm Max. Và cũng đang sử dụng Unity để em model gắn texture mô phỏng các cái hình ánh sáng màu sắc vân vân. Rồi tiếp theo thì bạn sẽ nói về các cái yếu tố, các cái element, các thành phần ở trong cái game của mình, ví dụ như nhà cửa này sẽ bạn sẽ sử dụng cái bộ asset nào, các vật dụng sử dụng cái nào, cối xay gió dùng cái nào, các cái bụi cây tỏ cây thì bạn ghi rõ ở đây. Cái chỗ này thì background của bạn đang để là background đen cho nên nó sẽ tương đối khó nhìn một chút, thì nếu sau này các bạn làm bài của các bạn ấy, thì các cái yếu tố này thì các bạn phải để cái background cắn cắn cho thầy nhé. Đó, cho nó nổi lên, cho nó nổi bật lên giống trong cái khung này, cho để đen đen thế này thì sẽ không nhìn thấy. Cuối cùng thì bạn sẽ show các cái sản phẩm là những cái góc nhìn, cái view mà đẹp nhất và nó nổi bật nhất ở trong cái đồ án của các bạn ấy. Thì các bạn sẽ cho camera chạy đi những chỗ nào mà các bạn nhìn thấy đẹp nhất, các bạn chụp lại. Và đây nhìn từ biển này, gần biển như nào này, từ chụp cái cối xay gió này, cái có điểm nhấn nhé. Một góc của đường đi này. Rồi khu giao lưu và trao đổi hàng hóa này. Đó, bạn ở đây có một cái thêm cái cây là đôi tùm lum này. Rồi khu sản xuất gỗ này, rồi khu đóng tàu này, khu sản xuất gỗ khác này. Rồi khu này là khu nuôi ong và khu lương thực này, được chưa? Rồi khu đánh bắt cá này, rồi vân vân. Đấy, được chưa? Đấy, các bạn xấu hết cả sang cái sản phẩm của nó đẹp nhất cùng là thank you. Đấy. Chỗ này là cái chỗ này là chỗ mà trên cái video này các bạn này. Đấy. Trên cái video sản phẩm của cung ấy, trên vào đây. Và tất nhiên khi mà nộp ấy, thì các bạn sẽ có một cái video về quay lại quá trình mà các bạn làm này, rồi và một cái sau đồng thời là các bạn xấu cái sản phẩm cuối cùng ở đây. Hoặc là các bạn gộp hai cái video lại thành một. Còn gì? Yeah. Đấy thì sản phẩm mà thầy cũng kỳ vọng tất nhiên là nó không phải là mức độ là xuất sắc lắm, nhưng ngon nhiều bài là con ok, không có xuất sắc hơn. Tuy nhiên thì các bạn chỉ cần làm cho thầy tới tầm này là thầy cũng vui rồi. Còn lại một số bạn mà làm mà cứ dành ít thời gian tâm huyết cho nó thì tất nhiên sản phẩm nó sẽ không ra gì hết, và kết quả thì các bạn biết trong đấy. Đó, thế ở đây có tổng cộng là 10 bạn đã làm 13 cái trang, cái dàn trang đấy, thực ra 12 trang thôi, còn một cái trang để show cái đồ án cuối cùng. Đấy. Rồi tới chỗ này thì có bạn nào có câu hỏi gì không? Có thấy khó quá không? Có thấy nó kinh khủng quá không? Cái này thực ra đầu kỳ thầy có show cho các bạn thôi, và nói với các bạn rất là rõ về mục tiêu của cái đồ án của mình cần đạt được. Thầy sĩ bữa đó thầy có nói trên group lớp không nhỉ? Thời gian bảo vệ là ngày 28 là bây giờ là ngày 17, là chúng ta còn 11 ngày là chúng ta bảo vệ đấy. Ngày 31 sẽ là ngày tổng kết và bảo vệ lại.
bảo vệ lại nhé, hoặc là dành cho những bạn mà ngày 28 chưa bảo vệ xong, chưa kịp bảo vệ thì các bạn sẽ bảo vệ ngày 31 là xong, kết thúc. Rồi, cảm ơn Thanh Tuyền nhắc nhé. Còn câu hỏi gì đâu các bạn nhỉ? Ôi, ôi, ôi. Thôi chúng ta tự chủ giải lao xem video này, bạn mà có vấn đề gì thì các bạn cứ để là không chắc cho thầy nhé. Mình rất là lo lắng về cho sản phẩm cuối cùng của các bạn, thật sự luôn. This tutorial is sponsored by the 3D Coloring Book, a project specifically designed to help empower artists who are struggling with texturing in Substance Painter and to help show you that anyone can create beautiful pieces of art with just a little bit of practice and guidance. To instantly gain access to hundreds of pre-made professional level models and hours of high-quality tutorials, click the link in the description and begin your journey today. Hello guys, I'm glad to be able to show you some of the process that I went through creating my ancient Greek temple project. It's my first time doing something like this. I don't speak English that well, so in order to explain it at the best of my abilities, but I'll try at least to show. I'll let the images talk more for themselves. Some of the key aspects of this workflow, I'll go you through 5 stages. So we'll start with acquiring references that represent the first couple of days when you get a new project. So you select your theme, you find what inspires you, and you decide on a design for your scene, for your models. This is the time when you choose what you want to model. So in the second stage we have the blocking. In this stage we are making sure that the dimensions are correct, and we will try to have the final assets planned out, what we are going to do in the next stage. So the third stage is about modeling and sculpting. We'll see the different software that we use, the workflow from low to high poly, and the baking mapping process. The next stage, which is making the materials, and in the last stage we're gonna see how I made this cinematic trailer.
Okay, so let's start with the first stage. The references are particularly chosen in order to satisfy any need in composition, modeling, or lighting. The key shot is the main source of inspiration in designs, being this one from Tomb Raider. This is my first concept that I first seen when I started the project. So I choose the theme of ancient 435 before Christ. This is from Tomb Raider. So I have this. I like the way the light flows here through. Again, it's the same type of style. So it's a temple inside a cave. I like this idea of a single source of light coming from a hole in the ceiling. This is a reference for the entrance. This is from God of War. Again, this is a city inside a cave, so you can see fog, you can see the smoke, you can see the way this abyss you cannot see further. So the main thing that you feel when you see this is a massiveness, let's say. So this is what I was going through. So it's something big, it's something like you see over here. So again, one source of light coming from the top. This reference is again from God of here, fog and smoke. So when I take references, I look for as you can see, I'm just a statue that was holding. This is from Assassin's Creed Odyssey. This is from where I got the idea, the main idea, with a statue holding the temple. This is for the shape of the temple. So when I'm gathering references, this is the place where I also think of the design, because I'm starting fresh, I'm starting new, so it's a blank page. But after I see the concepts and I look through the concepts, I try to make decisions. These decisions that I make in this first couple of days of the project, and I'm acquiring references, are vital for the whole project, because I'm not going to go back and change these decisions. So in this stage, I was thinking if I should make something like this, which is a kind of a wall temple, or something round like I did here. And as you've seen in the cinematic trailer, I chose round temple. So again, lighting and atmosphere. So it's night, the inspiration for the lighting and for the atmosphere. So these are the concepts with the full frame, with the shots that I want to take. Not all the shots are relevant, but when you gather concepts, it's better to have more than to have less. After I feel like I have everything, I go and take references for the props. So I knew that being ancient Greece, I need pillars, and columns, Greek columns. So I looked I looked online. I looked on ArtStation. So these are I like these pillars. I made this round shape. I made this base, this cubic base, this round shape, and then the broken pillar. So you'll see this in Max after we finish with this with the first stage. So these are some references. I was looking for the way the low poly models were created, more for the density of the polygons, more columns, more pillars. These are some assets for arches,
this was relevant for the pillars in the final project again. So you take more concepts than you need, and this is the stage where you settle and you plan what you want to do and what to erase. So we have doors that I didn't use. I made this pillar because I thought it was interesting. I had this in front of me when I was sculpting in ZBrush. This was references from Assassin's Creed Odyssey. Again, I'm not looking just at the design of the rocks, but at the shapes, because I wanted this art shaped for the inside walls of the cave. I took this for rock formations, so I wanted to see how other artists or how a big studio integrates modular assets in formations to look that they are all different when they actually there are just 3 or 4 assets that are different, and then they just repeat themselves, but in a way that the eye cannot see the difference. Okay, the second stage is blocking. This project was constructed in Unreal Engine 4. So for blocking, I first went inside the 3ds Max and made the project that I planned already. 3ds Max. This is a lot now, but I will talk about each asset in order. So the first thing that I've done is I made low poly versions of each object. So let's start with the pillars. Okay, so the pillar had more parts. This was the base part, which is pretty simple, as you can see. So no chamfers, no as low poly as it could, because after this step all the assets I imported in ZBrush, so there was no need for higher poly count on this object. A little bit this is a little bit high poly for what you need. It could be totally optimized. A lot of these lines could have been taken out because they are too much, but be careful on the lines that give the shape. So you must look for the lines that are not important for the shape. For example, I think this line helps this curve, but not that much, not that much as this line. So I think we are safe to erase these lines. So you see the shape is the same, but it's a lower poly count. So next for this pillar was this object, which was actually made with 2 symmetry. So I only made 1/4 of the pillar, and then I Và anh cũng về đây vào đúng made mùa it symmetrical with symmetry Bạn đã thơ mưa giỏi nha. modifier. So that's that. To get this shape, I collapsed it. I collapsed the modifier, but I used slice to slice it like this. Of course, after I go in ZBrush, the shapes will not look like this piece, and this again, it's a broken middle piece. So I try to make it as low poly as I can in this stage. I think I could have made it actually a little bit more, but in ZBrush is where I make the low and the high poly, so I don't I care just to preserve the shape when I Z-remesh it in ZBrush. That is my main concern. So everything is modular. Everything is made broken down in pieces, so it can be
rebuilt in Unreal later. So these are the this is the bottom of the temple, and this is the fire pit. This was also made with lines. I made the profile with line. I'm gonna show you the stairs. So I tried to start from the blocking with destroyed look. The third stage is modeling and sculpting. So after we've done the blocking in 3ds Max, we are now looking at in ZBrush at one of the rocks. This is the big rock that I've talked about. That this was made for the walls of the cave. So the most used one for this is I put my brushes down on the bottom. The one that I use the most is Trim Adaptive, Trim Dynamic. They're really easy to use. So let's try to go into geometry. So we're gonna zero mesh it because we don't need it with 2 million active points. So I use 2 million polygons when I edit the final, let's say the final mesh, the high poly mesh. We have 2 million polygons. Okay, so now we have 13,000, so it's not that much polygons. And what I'm going to do, this is a little bit too low, but this is kind of the low poly version, let's say, that I would use. It is still too high, but you must consider that this is a big asset. It will be seen in the project very often, and it will occupy a big part of the scene. So it's not that of a big deal if it has more polygons, but you must know how you optimize your project, because this can slow down your frames in game a lot. Fourth stage is material creation, and we're gonna start with mapping and baking the low poly model that we exported from ZBrush. Then we're gonna map it in Rhizome UV, and the high and the low poly model will be imported in Marmoset, and we're gonna see right now. So the mapping can be done in Rhizome UV, but it can be done in 3ds Max as well. Here we have the rock that I presented earlier that we've seen in ZBrush. Now it's fully baked and with textures, but this is how it would look, the low poly, before doing anything to it. But first things first, I make a new baker, and you will have the high and the low sections. You will, or the maps section, you'll hit configure and you choose normals, position, curvature, thickness, ambient occlusion. The other ones are predefined. You'll set the resolution. You'll say 16 samples. You'll choose a place where you wanna save your textures. So this is the material that I made. I had the normal, and the roughness, metalness, and occlusion will be saved in the same map with on different channels. I'll show this to you in Substance. So yeah, so this is pretty much a normal set. I bake the texture, and the next step is going into Substance, loading them here, the mesh maps. So these are straight from Marmoset and imported here. And after that, I made a smart material. So I made a smart material which is actually Substance Share. So you enter on Substance Share and you click on smart materials or simple material and you find what you need. I use this mossy rock. I have this dirt to fill these places. The base color, you can change the colors of it. I always change the projection from UV projection to triplanar projection. Okay, yeah, so after, let me show you how we export it. So we go to File, Export Textures. So we have a predefined configure for Unreal Engine 4.
and I go to configuration as well, and I choose Unreal Engine for packed. So there are only 4 textures: the occlusion, roughness, and metallic. They are all packed on the channels of red, green, and blue. So this is why in Marmoset I had the same map but with changed channels here. The 5th stage is the level dressing, the lighting, and the presentation. This is the step where we'll import the models that we exported into Unreal Engine, and I'll show you importing such an asset, how is the material looking after exporting from Substance, and then we will take a look at the scene. So we will look how the lights were set up and how the cameras were animated for to make the cinematic that you've seen. But keep in mind that the program runs very slowly because it has a lot of let's say bad optimizations. Let's go into Unreal. This is the scene. I'm gonna hide the lights for now. Okay, so as you can see, it runs pretty bad because we have a really low FPS counter, but what I wanted to show is that the scene is not all around created. It doesn't look good from all the angles, because this is not a playable level, more of a beauty shot type of scenario. So let's go a little bit around the scene and show you the way I did it. So we have the statues over here. This is the level dressing that I talked about. You see the stairs, they kind of look repetitive, and you can tell this is not a good thing. You want to make everything try to look different and natural, not repetitive. As you can see, these rocks here, they look, you can see this is the same asset used over and over again. So let's try to, so I'm gonna go in on it, because this way it will run faster and we can focus on importing something. So you can see, so we go to content. I don't have the content browser down here because I want to have more space. So go to import, and we will. So what you want to import is the you wanna import the low poly model. So we'll have the low FBX. You always want to use FBX because otherwise the textures won't look okay. And we will import it into Unreal. So keep in mind that 1 unit in Unreal is 1 centimeter, and I made it in meters in 3ds Max. So as you can see, it is very low. So to make it the same, scale it with 10. I think this is a good dimension for it, because I made it 10 times smaller than it should have been. Now I'm gonna show you the material. So we'll go here. I'll open the material. Okay, so this is the material for the. As you can see, this is the map that I said it's on 3 channels. So it's for roughness, for normal, and for metallic, roughness, and ambient occlusion, AO. We're gonna for normally use the normal map, and we have the base color here from the RGBA. So this is the material created from the textures exported from Substance. If we apply to it, and we will edit it again, so this is how it looks. Now we're gonna go into, I'll show you the cameras. So these are different shots. We have the key shot, we have the entrance, we have a close-up here, we have
this is somewhere in between, and we'll have the sequence camera. I'll show you immediately what I mean. So we have the sequence camera too. I think this is where I did yes. So here is these are all the cameras that were used for the cinematic. There were a lot of them. You see, if we go here, you can change this to cinematic viewport. So you'll see. But now you go to camera cuts and you press the lock viewport to camera cuts, so you see what the cameras, you see what this line has to offer. So when you go through it, it will automatically go through them. So here are the you can see each camera. Where if you press on this, so this is one camera. I'll show you. This is the second camera. This is the second camera. This is all this. It is all this doing. Third camera. So you see the movement. So in the transform tab, there's the. Let me show you the first camera. So there's the points on location, on rotation, and on scale. These are the keyframes for animating it. I made some for the manual focus distance as well. This is that blur effect that it gets, and the focus on the green waves, and then regain and focus again, and same effect. So, and you do this, and you add with this. You click here and you add each camera. You make a new one from here, and then you add it to camera cuts, and it will export the camera cuts after you can, like in any video editing software, you can organize them however you want, and then you can look here at what you have, each frame, and you set the frame from here. In this case, for me it was 24 frames per second, and when you're done, you hit render and you set the resolution. And I made image sequence. It's a very good idea to use the image sequence, because in case the program breaks, which happened to me in the middle of the render, if you 24 frames per second, and you'll have an image sequence, so you have around 4,000 images, and you in Premiere you will import them as images, and then you will make a video from the images, and you must set Adobe Premiere to import the videos at just 0.4 millisecond if you want 24 frames per second. Otherwise, you will divide 1 second by the number of frames that you want. Let's say 60, that means 1 over 60, and that are how much milliseconds you want for one photo. Thank you very much for watching. This video was done because I wanted to show you a little bit of the workflow that I had for this project, and a workflow that I think it's most used when creating game assets. Thank you very much, Stylized Nation, for giving me the idea for this video, and I hope to make more in the future with better quality, better sound. Thank you very much for watching, and I'll see you in the next time.
It's early too, real early on a Friday. I'm really super glad you guys could make it. It is early, it is a Friday. You're probably tired, understandably, but you made it, you did it. You're wonderful, thank you. So, I wanted to talk today about interior design and games, mastering space and mastering place. I'm Dan Cox. This was an awesome portrait done for me by one of my coworkers at Capybara Games, where I work now. I'm working on Below, and prior to this, I was working at Ubisoft Toronto, working on Splinter Cell Blacklist and a secret game as well. A bunch of other studios for most of my career as well, dealing with three-dimensional games and moving around fully 3D spaces. But for a lot of my career, the vast majority of it, I've been teaching at Seneca College, teaching environment art. This has been an incredibly fulfilling experience for me. It's taught me a lot about what people do and how they might create spaces. My students would create competent, capable work, but I couldn't quite understand why consistently. A lot of times they'd start with something bad. It wouldn't work. It would be ugly. But we would be able to wrangle it into something powerful and quite of high quality, but I couldn't understand why. During much of this time, I was watching interior design shows with my wife. These were really, really interesting because they would start to talk about the things that I couldn't articulate in class to my students. So I thought, well, there must be something here. So I did a talk about it. Last year, I also talked about what interior design can teach us about environment art. You can watch this on the GDC Vault, and a lot of this talk was about the fact that we should look to this field to start getting some ideas. And it glossed over some ideas of what that might be. And some of those, to cover today, because we're going to be talking about them a little bit more, are that of contrast and repetition. So I wanted to cover them a little bit. Contrast is the idea that we draw out contrast from one element from the space around it, either through color, shape, value, or anything along those lines to emphasize it. We can also do the opposite, reducing the contrast of an element just by changing the color of the wall behind it to de-emphasize those elements. We can also use contrast to bring out any of the kind of important parts of the room, such as the table or chairs or the functional pieces. We can use contrast in detail, contrast in pattern, contrast in rhythm of lines, or just the shapes of the objects themselves. Now, repetition is incredibly useful for us as well. This is something that interior designers use a lot. So what we're seeing in these images is a repetition of color. Much of these colors are being drawn from specific parts of the room and repeated throughout. That gives us a through line that makes many disparate elements still work. Even if we have shapes that are different, a consistent through line of either an animal shape in general, or the ceramic, or the white elements, gives us that through line so that even though the shapes don't work, these things still go together. We can even have spaces with a ton of different smaller repeating elements within. So a space may not necessarily look immediately appealing, but it still works. But the problem with last year's talk was it actually happened to be a little bit too short. And so this year, I kind of wanted to do something a little bit more in depth, something that really concretely deals with some of the techniques that interior design deals with. And in doing some of this research, I started to find that there was one thing that kind of surprised me. I thought interior design was useful last year, but this time around, with a little bit more research, I started to find that environment artists must understand interior design. They absolutely have to. The fact of the matter is, if we don't understand interior design, it's like a character artist not understanding anatomy. For interior design, that's very much our kind of anatomy study. It's the bare bones, basics, fundamental understanding that we need to build off of. Because otherwise, we're at the whims of taste or experience. And both of those can be very difficult to come by and are not easy to teach. Either we have to just trust in our instincts, and if you don't have them, then you're in a bit of trouble. And if you don't have a ton of experience in dealing with this already, you don't have a lot to build off of. So, that is where interior design comes in. It's got that fundamental understanding that we can start from to build off of. But why should we study interior design? Why not games? Why not movies? Why not concept art? Well, the fact is, if we study movies or concept art or just illustration, we're primarily dealing with two-dimensional compositions. Interior design immediately deals with the space around you and everything that's perceivable within that space in all directions, which is not what movies deal with. They're not concerned with it. They shouldn't be.
But for us, we are. Why not study games? Well, the problem is, although games can be incredibly, incredibly beautiful and incredibly well done, it's like looking to anime for trying to get anatomy understanding. You're already building off of somebody's either simplified or exaggerated understanding of what anatomy or interior design might be. And so you're building off of not the best foundation. So the main thing that we need to keep in mind is that when we start with a good foundation, we can elevate our craft and create something that builds off of something solid. However, that does not apply to other kinds of games. If you're making something like Kentucky Route Zero or a game that primarily deals with two-dimensional composition, you really do not need to spend a lot of time focusing on interior design. It's the same craft. It's a different setup. You are dealing with the rule of thirds and other compositional elements. However, if you're doing something like BioShock or any kind of game where the player has a free-moving camera, that is where it's most important for us to really focus on interior design because they deal with the things that we deal with. What are those things? These are our interior design principles, which is that of order, enrichment, and expression. Order is bringing chaos away and inputting some kind of order and some arrangement to specific elements. When we're making games, we're composing spaces full of many disparate kind of elements. And we need to arrange them in such a way that a person can understand where they're situated in space. Enrichment is the idea of elevating the core experience of being inside of a space, making it enriched, making it elevated and interesting at a very, very core level. Mẹ chịu. Em phải làm tiếp này. Totally separate from narrative, which is expression. Expression is the suggestion of the mood within a space. It's the suggestion of the tone or the story or your personal narrative towards that space. But none of these principles exist in isolation. All of these must connect together. They cannot be detached. You can't have a room that is purely order, which is just bare bones basic, that doesn't express something about the people that live there. None of these things can be detached from each other in any way, shape, or form. They're always connected. The breakdown of these ideas is that order deals with orientation and spatial definition. Enrichment deals with complexity, manipulation of form, and expression, deals with communication and narrative. First, we'll talk about order. Order deals with the arrangement and position of elements in space so as to increase our sense of understanding within that place. We deal with complex spaces all the time, made up of many different kinds of elements, and when placed together, the user should be able to understand where they are, which can give them a feeling of ease. That's powerful for us. If we don't arrange things, people can get lost and lose all sense of orientation. Interior design really focuses on the idea of orientation. But how do they do that? Well, first, they need to deal with pattern, but not patterns like these. Oftentimes when we think of interior design, we may think of interior design dealing with patterns, like literally like damask and paisley and like all these other fancy patterns, but that's not what I'm talking about today. The kinds of patterns I'm talking about are perceptible patterns within space. The pattern in this scene, in both of these areas, is a pattern of color, a reuse of color that we can perceive and see that there's that coherent pattern. The pattern here is that of ceramic, white, animal. That's a perceivable pattern that we have. There's also a hierarchy of pattern, most noticeable patterns and then less noticeable. The first being rectilinear elements in these scenes, and then that of rich red carpet areas with smaller patterns built within. That of pastel blues or cool colors in the background. Separate hierarchy of different types of patterns that we can perceive. That can help some of our orientation within a space. But what is orientation? When we walk into a room or a set of rooms,
We're always taking in mental images of each part separately. And then our brains try to put them all back together afterwards, where we gain a sense of orientation for where we were and then where we might end up next. When we see these, we create small mental images of each area. But it becomes tricky to necessarily put them all together. And if we can't do that, we can lose all sense of orientation. We can become very disoriented and totally freaked out. So how do we create a sense of orientation quickly and easily? Well, interior design's already dealt with some of this through some studies, and you can deal with identity, structure, and meaning to implement a sense of orientation within spaces. Identity is the idea that you create an iconic element that people can easily remember and come back to. So when they imagine a space, they know where it might be situated because they can easily recall what was there. Structure is the pattern within those spaces. It's the repetition of certain elements that we can perceive that are easily memorable. In this case, the arrangement of the buildings, their closeness together, and the size of each kind of unit that you can see. That's the perceptible pattern here, rather than the buildings themselves. Meaning is your personal meaning towards that space, something that you're remembering about it because it means something to you. So it's easy to recall a space because you're able to remember specific parts about it because they're meaningful to you. So how does that work for this? When we see each part, it's hard to understand how that whole might look, how the entirety of it might be. However, if we have identity in that, we can get a much quicker idea of what the rest of these things might be and how those other details might relate. The structure starts to tell us more about that space and give us something to recall. And meaning is, frankly, if you were hugging a tiger, you would remember each little part of one. Because that's what this was. It was a small part of this kind of tiger. And now we're able to see the whole of it, and with those identifiable pieces, we're able to recall what this whole thing might be. But how do we define space when we're dealing with orientation and order? Well, first we need to deal with enclosure, things that exist around us because we are dealing with interior design. You can think of enclosure like your emotions, your body, and your spirit as water. And the enclosure is like a glass. When we have enclosure around us, such as floors and a wall, we have an enclosure behind us. Our emotions will flow out in front of us in all directions. This is better than having nothing, and can at least give us some sort of safety within a space. If we have a hallway kind of situation, two walls on both sides of us, our emotions are pushed backwards and forwards. And if we have two walls to the corner of us, we can get a greater sense of ease because we're able to push ourselves back towards that corner and have a little bit more enclosure than we would normally have. With enclosure, we start to deal with spatial definition. Spatial definition, in its most literal sense, is literal space. Walls, floors, ceiling, things that fully block off one space from another. Let's look at actually applying some literal space into a situation and see how we get orientation from it. We have a fully symmetrical space right now. In all directions, everything is the same. And as we start to move through this space, we can see every direction is the exact same. When we pass through one hallway and look in both directions, we see the same exact thing. As we round a corner, the same thing again. We can start to really lose orientation here if we're not paying close attention. It can become really easy to start wondering if we already passed this hallway.
Have we been here before? I can barely remember. Are we north, south, east, west? Well, let's go to the center. What do we see now? Where the hell are we? That starts to become a huge problem for us. In fact, Silent Hill's PT teaser game actually used this lack of orientation, that repetition through a space where you don't know how many times you've gone through it, to scare the crap out of you. If we want to increase orientation, we need to create perceptible patterns. So in this situation, we actually have specific noticeable angles and details that always change. So you can always orient yourselves. When you always see a certain set of doors with a certain perceivable pattern, it becomes very easy to understand where you are in space. Each section is slightly different from the others, which allows you to always understand where you are. In this case, it's a little bit heavy-handed, and the scene is very, very simple. So we're able to perceive the patterns very quickly and easily because there's very little distracting us from them. But each area, slightly different. However, this is literal space, walls and floors. What else can we deal with? We can deal with that of implied space. Implied space is the suggestion of one space from another. In this case, we have the literal space, the encompassing box. We also have these two spaces within. One is defined by the dropped ceiling, and the next is defined by the lack of that dropped ceiling. The ways we can imply space in something like this is that we first deal with our literal space, and then we can compartmentalize this into smaller spots. One by changing the pattern of a floor, arranging elements within a group. Even light fixtures above create a perceived spatial definition on the ground below. We can also define that space through dropping the level of the floor. And all of those things will go together to create discrete elements of a larger space, which allows us to understand the larger area in a much easier way. For each of these scenes, there's implied spaces within. That allows us to break down what the larger space is and have a better sense of understanding where each part might be and how they relate to each other. So for example, the large tree elements in here, in the first image, break up the room into about 3 different larger spaces. The tables and chairs also define another smaller set of space. This is good for us because, like enclosure, it allows us to feel a little bit more comfortable in individual pockets. And all of this can be done without lighting. A lot of times in games, a lot of environment artists can really heavily focus on lighting as being the way that we move people through space or give them a sense of orientation or tell them where to go. And that's just one tool that interior designers use. They actually very rarely use it for leading a person through a space. It's just there to enliven the experience. To recap, when we're thinking of order, we want to think of orientation, which involves identity, structure, and meaning. And then we can think about spatial definition, which is both literal and implied. In practice, the things we want to do is look at scenes, watch through these, and start to ask questions about how order exists. How are they creating orientation here? How are they creating identity? Identifiable structures that are easy to remember. What kind of structure, what repeating pattern are we seeing in this space for us to be able to understand where we are? What's the spatial definition? Where are we seeing literal space being defined, and where are we seeing implied space being defined? The carpets, for example, are another form of implied space. They separate the room. We have literal spaces, implied spaces. To create orientation, Bài tập này nó đẹp hơn nhỉ. we have a number of elements in here which have a specific identity to them, which allows us to know which floor we're on. The structure also slightly changes, but it's a less perceptible pattern.
The meaning for the space for us is if you've been playing through the game, you're going to remember your interactions in this area. We start moving to these other floors. Notice how they create order by changing the identity of certain areas. The color schemes are a form of identity as well. By asking ourselves these questions as we move through spaces, we give ourselves a foundation for which we understand how we might use some of these techniques. Next, we can talk about enrichment. Enrichment is elevating the experience in a space, making it more interesting, just either on a movement kind of basis or from just a visual field kind of standpoint. Enrichment is just about the experience of looking at something and having that be elevated from the norm that we might be used to. It also deals with the ideas of approachability. Visually, we like scenes that have a lot of complexity in them. That's just a number of studies that interior design has done. And so we've got a scale of complexity on the base here and a scale of how much somebody might like something. What they found was, as a scene gets more complex in our visual field, people start to like it more. However, it starts to taper off at a certain point, and if a scene starts to get too complex, people start to like it less and want to approach it significantly less. Which means right in the middle, we have this area of optimum complexity. So if a space is too boring and simple, you don't necessarily want to dive in and go there. However, if the space is too complex, you also don't want to either. What they found was the spaces that people appreciated the most were naturalistic spaces, where we can see perceptible patterns and repetition of elements, because our eyes love to break down scenes and visual areas into smaller component parts and actually do some work, but they don't want to do too much. So what kind of techniques can we use to increase approachability when dealing with complexity? Well, we deal with the techniques of complexity, coherence, legibility, and mystery. Complexity is that we do like to see complexity in our visual field. We like to see things that we can break down and compartmentalize and do work with. Animals love to break down patterns. And the more times that we're able to do that, the more a space can be interesting within that threshold. But the thing is, we need to balance that threshold. How do we do that without just having like a medium complexity world all the time? Well, we can use legibility. Legibility is our ability to break down a space into those component parts. It's when we can break down specific elements
and understand how to chunk out a space. A lack of legibility means that we can't really understand what's going on. And even though the space may not be necessarily that complex, we can't tell what's going on, and it becomes less approachable. However, if you increase legibility in a space, you can still have significant amounts of complexity within it, lots of little details. But a lack of legibility with those same details starts to become a problem. Next, we can talk about coherence, which is our appreciation for patterns within space and perceiving those patterns. So in this area, we've got straight lines with an angular element built in. That's repeated through the chairs and all the different types of areas in the back as well. Dạ xoa. Kenta. Where you get straight lines and a little bit of an angle. In this scene as well, we have this really, really interesting ceiling piece with a really cool pattern, but it doesn't really fit with everything else. Except if you notice the railings have a double line. That double line also repeats itself through the ceiling and is almost the exact same distance apart, creating that coherence that makes some of this actually work together. Mystery is the idea that we want to investigate spaces, that we want to move into them. The more you present something that somebody might want to investigate further, the more enriched that space can be, and the more somebody might want to investigate it. Anytime that that kind of happens, a space becomes a little bit more mysterious, a little bit more interesting to explore. My favorite example of that is with Dark Souls. If you're in the Dark Root Basin, if you're aware of it, way off in the distance, there's these tendrily things moving off in the distance, and you're wondering what the hell it is. You're scared, but you really want to know what it is. And it's a friggin' Hydra, which is unpleasant once you get there. But all of that leads to that mystery and leads you to want to investigate further, even when, in Dark Souls, it's not a great idea to do that. Which leads us to universal enrichment. The fact is, if enrichment kind of deals with the ideas of approachability, then we can have a universal form of enrichment. It doesn't need to just deal with interior design, it can deal with anything. We can have enrichment that is detached from narrative, from other kinds of expression in that space, and have things and techniques that we can use in almost any scenario to enrich it. So for example, the manipulation of our enclosing space. By default, this room is a perfect example of it. Our walls are straight, and our floors are flat, and the ceiling is also flat as well. This is what we're used to. So it is not an enriched space, because it's just the default for us. If we start to move those things, manipulate that enclosing space, it can become a more enriching area to be within. Something that's unexpected, and can be something that we can enjoy being within. Some examples of that can be really, really interesting, enriching spaces for us. We don't always have to use it. It doesn't have to be extreme, but it is there for us to use. We can also have the manipulation of that enclosing space over a broader area, not just the walls and floors in a small area, but actually over the entirety of a space. These concentric circles, conforming to our walls, give us something to work with for our enclosing space. This area is enriched in a small way because this changes our experience of the norm. We have to move through curved areas where we wouldn't normally do that, and it just makes for something that is slightly enriched. When we know how to slightly enrich something, we can start to use more exaggerated versions of it to get a greater impact.
And the fact is, this is more than usable on just interior design ideas. Caves are already manipulated in closing surfaces. All those spaces have all those kinds of angles to them. They're changed in this exact same way. And so these kinds of patterns are something that we already appreciate in other kinds of spaces. So you can use these kind of techniques in any scenario. We can also think about surface articulation. In a lot of situations, we might have a flat surface. But if we start to add pattern to it, something that's perceivable, then the space starts to become a little bit more interesting, as long as the pattern's not too repetitive. If the pattern is incredibly repetitive, it's not that interesting for us to break down. However, if we start to change that pattern a little bit and start to make the pattern slightly less perceptible or change it up even a bit more, that can be something that's really enriching. It gives our eyes more things to work with. If the pattern starts to become imperceptible, that can start to lead to a lack of legibility or coherence, which makes it somewhat less approachable, somewhat less, not necessarily enriched, but a little bit more confusing. If we start to make that pattern more perceptible again, then you can start to have something that works. We can use these kinds of surface articulations to lead the player through a space, to lead them through an area, to break up certain areas so that a hallway doesn't look like it becomes too long. And those are really, really powerful for us. Patterns in our surface articulation can be just flat on the wall, just painted on, or they can actually have a relief to them, a thickness and a shape. And all of these kind of things can move you through a space and just elevate the experience of being in there. Surface articulation can exist as well on non-man-made patterns, things that are just a little bit more naturalistic or normal. These are all forms of surface articulation. Whether they're intended or not, they still create the same impact for us as users. Next, we can think about spatial composition. If we don't compose our elements in space, they become very confusing and we can't make sense of why they're there and what they're doing. If we compose them in space, it becomes a little bit easier for us to make sense of them. This increases their legibility. Total chaos becomes really difficult to deal with. However, if we create that order to it, the space becomes more legible. If we have a ton of chairs and tables all just scattered throughout a space, it certainly has complexity, but very, very, very little legibility. If we don't balance those things, then we lose some of the enrichment that we might get out of these. Chị trời. Moving through the space is an enriching experience because we kind of have to move around, but we start to lose all sense of what's happening. And we What they say. Thôi em đừng yêu anh nha. Em từng là thế giới là cả con trời trong anh. could utilize this much better. However, if we create too much order to this, the space is not necessarily all that enriched. It's composed, certainly, but is not necessarily that interesting for us to move through. Our enrichment can happen on more than the visual field. It can also happen on the movement field. As we move through a space differently, just by rearranging the composition of these elements, our movement path has been changed. This becomes a small, slight, subtle enrichment to what we had before by just spatially composing our elements differently. We can also change up the pattern between two areas. Our spatial compositions can suggest two distinct areas with multiple movement schemes built within. In each area, you have to move through the space slightly different. But the composition of these elements also lets us feel at ease because we can compartmentalize ourselves into smaller parts. When we see a scene that has no spatial composition, it can become kind of disorienting and somewhat scary, freaky to be within.
Những thêm nhiều đau ta. Vô. Vô. Gì nữa? Mẹ đâu? Cho nó mua cái. Ông con nói cười đâu? Nó động nó mẹ này. Ra này. Ra đây đây nào. Mẹ bị thương ghê. Tối ngủ hay là này? Dạ, sớm đi sáng rồi. Vô. UNESCO Satan in Trinity.